Khi ta tới trước cổng kỳ đạo quán, một nam đệ tử giữ cổng đã cứu mạng, là lệ quỷ cười hết hắn vừa lao vào đạo quán. Ta đứng tại chỗ, nghi hoặc nhìn quanh, nơi này đâu có quỷ, chỉ có mình ta thôi mà. Chẳng lẽ con quỷ hắn nói là ta? Ta đáng sợ vậy sao? Lúc ta vừa trở lại dương gian trước đó, đã bị người ta hiểu lầm một lần, lại bị hiểu lầm nữa. Ta liên tục bị hiểu lầm là quỷ. Rốt cuộc là sao? Đúng lúc này, nam đệ tử kia đã dẫn theo một tên sư huynh béo quay lại. Sư huynh béo vừa đi vừa quát: nhìn ngươi đúng là chưa trải sự đời, có gì mà sợ? Chúng ta là đạo sĩ, chuyên bắt quỷ, ngươi lại bị quỷ dọa thành ra thế ngoài không thấy mất mặt à? Vừa định bước ra cửa thì giây sau đã hét lên: mẹ kiếp, có quỷ! Sư huynh béo sợ tới lùi vào với nam đệ tử bên cạnh: mau đóng cửa, đừng để quỷ xông vào. Nam đệ tử khó xử đáp: sư huynh, đóng cửa chắc vô dụng thôi. Thì ra đệ tử kỳ đạo quán đều biết một loại nhập môn cơ bản gọi là quan khí thuật. Bọn họ nhìn thấy quỷ đều nhờ quan khí thuật để phán đoán mạnh yếu của quỷ. Vừa rồi sư huynh béo dùng quan khí thuật, con lệ quỷ kia hung ác tới mức ép hắn không thở nổi. Đúng lúc này, ta giơ tay gõ nhẹ lên cửa hỏi: có ai không? Sư huynh béo buột miệng, con quỷ này còn khá lịch sự nhưng hắn vẫn run cầm cập. Lần đầu gặp con quỷ gan lớn vậy, dám tới gõ cửa đạo quán, khác gì chuột chui vào ổ mèo đâu. Thế là sư huynh béo gào lên với nam đệ tử: mau đi gọi đại sư huynh tới. Còn đại sư huynh lúc này đang nghỉ trong phòng, nghe nói có quỷ xông vào đạo quán, liền bật dậy, đi tới tiền viện. Các ngươi làm gì vậy? Bị một con quỷ dọa thành thế này. Con ra thể thống gì nữa? Mở cửa ra. Sư huynh béo nhỏ giọng nhắc: đại sư huynh, con quỷ này thật sự rất hung. Hắn dựa chính khí lẫm liệt quát lớn: mau mở cửa, đường đường đạo sĩ mà lại sợ quỷ, nếu truyền ra ngoài không khiến người ta cười rụng răng. Sư huynh béo thấy vậy chỉ đành căng ra đầu mở cửa. Mà lúc ta bước vào sân, đám người vạn dự như hẹn đồng loạt lùi về sau. Đây đúng là một con lệ quỷ cực hung, quỷ khí ngập trời, thậm chí vạn dự còn đây vẫn là lúc đối phương đã thu liễm quỷ khí mà tạo thành uy áp. Nếu đối phương không áp chế quỷ khí, em rằng cảnh tượng còn đáng sợ hơn nữa. Lúc này vạn dự đã chẳng còn ý nghĩ bắt quỷ nữa. Hắn không chỉ nhìn thấy quỷ khí ngập trời mà còn thấy trong bụng đối phương vậy mà còn nuôi nhốt 5 con quỷ. Thế là hắn vội thu hồi ánh mắt, rồi cứng ra đầu hỏi ta: ngươi tới kỳ đạo quán làm gì? Ta lên tiếng: mấy hôm trước các ngươi có bắt một tiểu quỷ phải không? Vạn dự gật đầu thừa nhận: đúng vậy, mẹ của tiểu quỷ đó rất sốt ruột. Có thể trả nó cho ta không? Ta có thể đưa minh tệ cho các ngươi. Vạn dự nghe xong mặt liền tái mét. Con quỷ trước mắt này lại dám công khai tới đòi quỷ với hắn, quả thật không xem kỳ đạo quán ra gì. Rốt cuộc xem đám đạo sĩ bọn ta thì chẳng hiểu nổi. Mình chỉ nói có một câu đơn giản, vậy mà biểu cảm của đám đạo sĩ lại khó coi như ăn phải phân trò thế. Ta đâu có đòi không tiểu quỷ, ta còn chịu trả minh tệ, vậy cũng không được sao? Thế là ta lại lên tiếng: có cho không? Tim vạn dự trở thắt lại. Đối phương rõ ràng đang bị một con quỷ uy hiếp, nếu truyền ra ngoài thì mất mặt. Hắn vẫn phân phó: màu đen tiểu quỷ bắt được mấy hôm trước tới đây. Rất nhanh sau đó, một sư đệ mang tới một cái vò xám đen, trên vò dán đầy phù giấy. Vạn dự tháo lá phù trên vò xuống, một bóng đen rụt rè bò ra khỏi vò. Tiểu quỷ này rất nhỏ con, trông như đứa trẻ 7-8 tuổi. Khoảnh khắc nó nhìn thấy đám vạn dự, liền theo bản năng lùi về sau, co rúm cổ lại. Nhưng khi nhìn thấy ta, nó lại nhân Mặc Lâm, mà tiếng đại nhân Mặc Lâm này của nó càng khiến vạn dự thêm chắc chắn. Ta là một con quỷ, hơn nữa còn là quỷ có thân phận. Sau khi tiểu quỷ chạy tới trước cảm kích nói: đa tạ đại nhân Mặc Lâm cứu mạng. Con ta thì gọi Ân Tiểu Hoa, ra đây đi, ta tìm được con trai cho ngươi rồi. Sau khi Ân Tiểu Hoa xuất hiện, ôm lấy nó, mắt đỏ hoe mắng: đã bảo đừng chạy lung tung mà ngươi không nghe, giờ bị đám đạo sĩ khốn này bắt rồi thấy chưa? Nếu không có đại nhân Mặc Lâm cứu ngươi chết chắc rồi. Nói xong, Ân Tiểu Hoa hung hăng chừng vạn dự một cái, rồi dẫn con trai trở về trong kiếm. Sau đó ta lấy ra 2.000 đưa cho vạn dự, rồi sai người rời đi. Vạn dự nhìn bóng lưng ta rời khỏi, cảm xúc phức tạp. Con quỷ này cũng có giáo dưỡng. Sư huynh béo không cam lòng nói: đại sư huynh, cứ để con quỷ đó đi vậy sao? Vạn dự hừ lạnh: đương nhiên không thể, hôm nay mất mặt thế này nhất định phải lấy lại. Ngươi đi mua ít phù giấy về đây, ta muốn vẽ đại trận bắt quỷ, đích thân bắt con quỷ đó. Sư huynh béo nghe vậy cung kính nói: sư huynh uy vũ. Thì gặp Phượng Minh Vũ đang vội chạy tới. Sau khi thấy ta, hắn kinh ngạc hỏi: ngươi không sao chứ? Ta bất đắc dĩ đáp: ta đương nhiên không sao, mọi chuyện cũng giải quyết xong rồi. Phượng Minh Vũ vô cùng kinh vậy đã giải quyết xong rồi. Hắn vốn tưởng Mặc Lâm thật sẽ đánh nhau với đám người kỳ đạo quán, xảy ra xung đột, nhưng xem ra chẳng có chuyện gì. Có vẻ là hắn nghĩ nhiều rồi. Thế là Phượng Minh Vũ lên tiếng hỏi: ngươi ăn chưa? Ta mời ngươi ăn cơm, ta bận cả đêm rồi, quả thật cũng đói bụng. Sau đó ta liền theo Phượng Minh Vũ một quán ăn. Vừa bước vào quán, Phượng Minh Vũ liền buột miệng than: sao lạnh dữ vậy? Ta quay sang hỏi Phượng Minh Vũ: ngươi sợ quỷ không? Nghe vậy Phượng Minh Vũ lập tức cảnh giác: phía ngươi có ý gì? Nơi này có quỷ à? Sau đó hắn như nghĩ ra gì đó, lẫn tục nói: ta là ngự quỷ sư, ta không sợ quỷ. Nghe vậy ta gật đầu nói: không sợ là được, chúng ta tới ổ quỷ rồi. Vừa dứt lời, trong quán lập tức xuất hiện hơn 10 con lệ quỷ cấp hung hiểm. Phượng Minh Vũ theo bản năng dịch sát về phía ta. Ta quay đầu nhìn hắn, khó hiểu hỏi: chẳng phải ngươi không sợ quỷ sao? Phượng Minh Vũ nghe vậy lại giỡn ngực nói: ta đương nhiên không sợ. Nhưng khi hắn nhìn thấy một nữ quỷ tóc tai bù xù, trong đầu hắn bỗng tràn vào những ký ức về vô số cái chết thảm khốc không thuộc về mình. Giây tiếp theo hắn không chịu nổi xung kích tinh thần dữ dội đó, liền nôn thốc nôn tháo xuống đất. Đây là một con quỷ cấp ác mộng, chết chắc rồi, lần này thật sự chết chắc rồi. Đúng lúc này, ta lập tức kéo hắn ra sau lưng mình,
Mà nơi Phượng Minh Vũ vừa đứng cách đó không xa, đột nhiên xuất hiện một hố sâu. Thì ra con quỷ cấp ác mộng kia, không biết từ lúc nào đã phát động công kích. Cùng lúc đó, quán ăn ban đầu biến thành một nghĩa địa lộ thiên. Thi thể bò ra khỏi mộ phần. Phượng Minh Vũ thậm chí còn xác khối sộc thẳng vào mặt. Ta lên tiếng giải thích với hắn. Đừng hoảng, đây đều là ảo giác, chắc là thủ đoạn của con quỷ kia. Phượng Minh Vũ lại cố ra biết mà. Ta không sợ. Ta cạn lời nói. Không sợ à? Vậy ngươi kéo áo ta làm gì? Tay áo sắp bị ngươi kéo rách rồi. Phượng Minh Vũ ngượng ngùng lùi về sau. Đúng lúc này, một cái xác hồi giữa chậm rãi tiến về phía Phượng Minh Vũ. Ngay khi hắn chuẩn bị triệu hồi quỷ khế ước của mình ra, ta lập tức lên tiếng ngăn lại. Đừng triệu hồi quỷ khế ước của ngươi, ra ngoài sẽ bị ấn mất đấy. Nếu quá sợ thì cứ nhắm mắt lại. Thế là Phượng Minh Vũ ngoan nhắm chặt hai mắt rồi dính chặt sau lưng ta, không dám nhúc nhích chút nào. Con quỷ kia thấy Phượng Minh Vũ không triệu hồi quỷ khế ước, liên tức tối gào lên một tiếng. Mà ta cũng dùng quỷ nhãn kính, hồng diễm kính giới, các băng mộng đến quỷ kỹ, huyễn cảnh, dùng thứ đáng sợ nhất trong lòng đối phương để tạo ra ảo cảnh, hù dọa đối phương. Ta quan sát hoàn cảnh xung quanh, xem ra huyễn cảnh nghĩa địa này chính là thứ Phượng Minh Vũ sợ nhất trong quỷ cấp ác mộng này. Nếu thu vào trấn quỷ thư cũng là một chiến lược không tệ. Giây tiếp theo, thân ảnh Trần Hy xuất hiện trước mặt ta, hắn vung tay phá tan huyễn cảnh xung quanh, rồi cung kính nói với ta: đại nhân, xin chờ một lát, ta sẽ giải quyết phiền phức cho ngài ngay. Nói xong hắn liền lao tới. Con ta kéo Phượng Minh Vũ nói: đi thôi, ra ngoài. Khi Phượng Minh Vũ mở mắt ra, liền thấy hai con quỷ cấp đang đánh nhau. Hắn khó hiểu hỏi ta: sao lại có thêm một con quỷ cấp ác mộng nữa? Đó là quỷ khế ước của người à? Ta gật đầu, không giải thích thêm mà trực tiếp lao tới trước mặt một con quỷ cấp hung hiểm, rồi thi triển phong quỷ thuật ép con quỷ cấp hung hiểm đó thành một quả cầu. Sau khi thu lại, ta tiếp tục bắt con quỷ kế tiếp. Mấy con quỷ này tuy cấp nhưng cũng không thể thả đi, biết đâu sau này còn hữu dụng. Phượng Minh Vũ nhìn đến hai con quỷ cấp ác mộng đang đại chiến, còn Mạc Lâm lại đi bắt tiểu quỷ. Không hề lo lắng, quỷ khế ước của mình sẽ ở thua. Phía bên kia Trần Hy càng đánh càng hung, phát ra tiếng rít khiến người ta kinh hãi. Giây tiếp theo hắn vung một chảo, xuyên thủng một con quỷ kia, sau đó xách con quỷ đó đi tới trước mặt ta. đại nhân, con quỷ dám mạo phạm ngài này, ta đã bắt được rồi. Ta khẽ giơ tay, rồi thu con quỷ đó lại. Ngay khi thu nó vào, đinh, chúc mừng ngài nhận được quỷ kỹ huyễn cảnh, sản sinh 80 minh tệ mỗi ngày. Thu nhập minh tệ của ta lại tăng thêm. Ta nghĩ mình chỉ cần bán vài món quỷ khí là đã kiếm được mấy vạn minh tệ. Sau ra thì sản lượng của trấn quỷ thư cũng không quá nhiều. Đúng lúc này, trấn quỷ thư bỗng hiện lên một hàng chữ: đã bắt giữ 5 con quỷ, bắt thêm 5 con nữa, toàn bộ thu nhập minh tệ sẽ tăng gấp 10 lần. Ta kinh ngạc đến há hốc miệng. Cái trấn quỷ thư này đúng là bất ngờ liên tục, toàn bộ thu nhập tăng gấp 10. Vậy thì quỷ cấp ác mộng mỗi ngày đã có thể tạo ra 800 minh tệ. Hiện giờ trong tay ta có 3 con quỷ cấp ác mộng, mỗi ngày chính là 2.400 minh tệ. Nếu ta nuôi thêm vài con quỷ cấp ác mộng nữa, chẳng phải phát tài rồi sao? Mà ta không hề biết rằng sư huynh béo của Kỳ đạo trên đường đi Mô Phủ Giấy đã nhìn thấy từ xa ta và Hồng Diễm đánh nhau. Lúc này hắn đang hớt hải, nói với Vạn Dự: đại sư huynh, lúc nãy trên đường Mô Phủ Giấy thấy con quỷ tới đạo quán cai sự hôm nay đang đánh nhau với một con quỷ cấp ác mộng khác đó. Hay chúng ta tới ngồi ngư ông đắc lợi đi. Vạn Dự có chút do dự nói. Con quỷ đó hơi hung, ta sợ bắt không nổi. Sư huynh béo vội vàng khuyên nhủ: đệ đã chuẩn bị hết phù giấy rồi, chúng ta chỉ cần bố trí trên đường nó chắc chắn sẽ đi qua, thì nhất định có thể bắt được nó. Vạn Dự nghe xong cảm thấy đề nghị này rất hay, liền quyết định làm ngay. Thế là hắn nói: ngươi đi gọi các sư huynh đệ mang theo pháp khí, theo ta đi bắt quỷ. Thế là ta và Phượng Minh Vũ sau khi xử lý xong hiện trường, vừa rời khỏi quỷ phạn điếm chưa đi được bao xa thì đột nhiên bị Vạn Dự xông ra chặn đường. Cùng đám người kia, chỉ thấy Vạn Dự một tay cầm kiếm gỗ, một tay cầm phù giấy, miệng lẩm bẩm chú ngữ gì đó. Còn những người khác thì cầm dây đỏ, tạo thành một hình vuông vây khốn ta ở giữa. Ngay lúc ta còn khó hiểu, sư huynh béo bưng một chậu cho hương hất thẳng vào mặt ta. Ta lập tức tức giận mắng lớn: ngươi bị thần kinh à? Sư huynh béo không dám tin nói: sao ngươi lại không sao? Không thể nào. Trong lúc nói, hắn còn lấy ra một lá phù lắc lại trước mặt ta. Thấy ta không phản ứng, hắn nghi hoặc hỏi: ngươi không sợ à? Ta tát thẳng một cái lên mặt sư huynh béo: não ngươi uống nước rồi hả? Sư huynh béo tủi thân nói với Vạn Dự: đại sư huynh, con quỷ này hung dữ quá, nó còn đánh đệ. Vạn Dự thấy vậy cũng hoảng rồi, hắn lấy ra một cái chuông đồng ra sức lắc mạnh, miệng niệm chú không ngừng. Ta hoàn toàn nổi nóng, đám người này đúng là lỗ thần kinh. Thế là ta tiện tay giật đứt sợi dây đỏ chắn trước mặt, rồi lao tới trước mặt Vạn Dự chất vấn: đám các người nửa đêm phát bệnh à? Vạn Dự không thèm để ý tới ta, niệm chú còn nhanh hơn. Thấy hắn không trả lời, ta lại ép sát tới quát lớn: ngươi lại nhảy thần thần bí bí, rốt cuộc đang làm trò gì vậy? Lúc này khoảng cách giữa ta và Vạn Dự rất gần, hơi thở lúc nói chuyện còn phả thẳng lên mặt hắn. Vạn Dự lập tức ngây người, tên này có hô hấp. Thế là hắn kinh hô: đệt, hóa ra ngươi là người sống. Lần ta sợ chết khiếp, ta còn tưởng gặp phải hàng thảo nào mấy thứ trừ quỷ này không có tác dụng với ngươi chút nào. Nghe vậy ta càng tức hơn, liền quát lớn: ngươi mới không phải người ấy. Vạn Dự vội vàng xin lỗi. Xin lỗi, ta tưởng ngươi là quỷ. Hắn càng giải thích, ta càng thấy bị xúc phạm, mặt đen xì quát lại: ngươi mới là quỷ, cả nhà ngươi đều là quỷ. Nào uống nước rồi à? Ngươi với quỷ cũng không phân biệt nổi. Đầy vẻ ngượng ngùng, hắn tự nhận mình phân biệt người quỷ rất rõ, nhưng người bình thường nào lại có quỷ khí nồng đậm như vậy? Huống hồ trong cơ thể có nuôi quỷ. Sư huynh béo mặt đầy khó tin tiến lên hỏi: cái quái gì vậy? Tên này là người thật à? Người bình thường nào mà quỷ khí ngập trời thế chứ? Vừa nói hắn còn đưa tay cảm nhận hơi thở của ta, rồi lại kinh hô lần nữa: mẹ nó đúng là người thật. Ta đầy ghét bỏ nói: các người quậy đủ chưa? Vạn Dự lại vội vàng xin lỗi. Xin lỗi, hoàn toàn chỉ là hiểu lầm. Ta cũng lời nói nhảm với bọn họ, trực tiếp nói: đến tiền đi.
Đám cho hương này làm bẩn quần áo mới mua cũng bị các người làm dơ hết. Vạn Dự lại cuống cùng xin lỗi. Huynh đệ, thật sự xin lỗi, đây là chút thành ý của ta. Vừa nói, Vạn Dự vừa lấy ra 2.000 minh tệ đưa cho ta. Chuyện hôm nay hoàn toàn là hiểu lầm. Ta thật sự không cố ý. Thấy Vạn Dự hạ thấp thái độ như vậy, ta nhận lấy 2.000 minh tệ rồi nói, đừng có lần sau nữa. Sau đó liền dẫn Phượng Minh Vũ rời đi. Đợi người đi rồi, sư huynh Béo mới nghi hoặc hỏi, người kia sao lại kỳ quái vậy? Sao lại có quỷ khí nặng? Đúng là hiếm thấy. Vạn Dự cũng đầy buồn bực nói, ta biết thế nào được, thiên hạ rộng lớn, luôn có những thứ chúng ta không hiểu. Đệ tử thấp thỏm hỏi, hắn không phải đang tu luyện tà công gì đó chứ? Vạn Dự lập tức cắt ngang, đừng nói bậy, người này chúng ta không chọc nổi. Chuyện này đợi sư phụ về rồi tính tiếp. Hôm nay coi như chưa có chuyện gì xảy ra, các người cũng chưa từng gặp người này. Ở phía bên kia, sau khi tách khỏi Phượng Minh Vũ, ta liền trở về nhà. Quỷ sai Lý Tuyết đã chờ từ lâu, vừa thấy ta liền cung kính bẩm báo, đại nhân, đã điều tra ra rồi, người lén lẻn vào mấy hôm trước là đường ca của Tiên Vân đến Tiên Vô Hải. Hắn dẫn theo vài người tới muốn trộm đồ. Ta gật đầu nói, ta biết rồi. Người lôi xuống trước đi. Sau đó ta âm thầm suy nghĩ, con tưởng là quỷ ở Quỷ Vực phát hiện ra ta. Tiếp đó ta lại nghĩ tới, mình còn bắt được hơn 10 con quỷ cấp thấp mà không có chỗ chứa. Xem ra ngày mai còn phải luyện chế thêm một món quỷ khí chứa quỷ mới được. Tiếp đó ta lấy điện thoại ra, mở cộng đồng ngựa quỷ Vân Xuyên. Bên trong đăng rất nhiều nhiệm vụ bắt quỷ, nhưng đa phần đều là bắt tiểu quỷ. Chỉ có nhiệm vụ thứ 14 thu hút ánh mắt ta. Nhiệm vụ số 14, tòa nhà Ninh Hải có 4 người tới kiểm tra tình hình. Mức nguy hiểm cấp 3, hoàn thành nhiệm vụ thưởng 300 minh tệ, có thể tới xem thử, xem có phải đại quỷ gây ra không. Thế là ta nhận nhiệm vụ này. Sáng hôm sau, trước cửa tòa nhà Minh Hải, vài người đàn ông mặc đồng phục đang bàn bạc gì đó. Đội trưởng Triệu Hổ lên tiếng, chuyện này rất khó giải quyết. Người thường như chúng ta không xử lý nổi đâu, cứ yên tâm chờ ngựa quỷ tới xử lý là được. Đúng lúc này, một người đàn ông đội mũ đen mộng tiến lại gần. Triệu Hổ lập tức cảnh cáo, nơi này rất nguy hiểm, mời rời khỏi đây. Nhưng hắn còn chưa nói xong thì một tiếng súng vang lên. Triệu Hổ trúng đạn ngã gục xuống đất. Người đàn ông mũ đen cầm súng, tăng tốc lao vào trong tòa nhà Minh Hải. Lúc này một người đàn ông bên cạnh mới phản ứng lại, vội vàng gọi cấp cứu 120. Triệu Hổ yếu ớt dặn dò, phân tử nguy hiểm, mau báo tổng bộ, mau liên hệ người của ngựa quỷ xã. Ta vừa lái xe tới gần tòa nhà Minh Hải thì nghe thấy tiếng súng. Khi ta tăng tốc chạy tới cửa lớn thì vẫn chậm một bước. Ta nói với những người còn lại, ta là người của ngựa quỷ xã, phụ trách nhiệm vụ ở tòa nhà Minh Hải. Đã xảy ra chuyện gì? Một người đàn ông bước lên, kể lại đại khái mọi chuyện. Thì ra tối hôm trước ở tòa nhà Minh Hải đã chết 4 người, mà những người này đều bị thiêu chết. Nhưng tòa nhà Minh Hải lại không hề xảy ra hỏa hoạn. Vừa rồi còn đột nhiên xuất hiện một tên đội mũ đen, nổ súng bắn bị thương đội trưởng Triệu Hổ của bọn họ, rồi xông vào trong tòa nhà Minh Hải. Ta gật đầu nói, ta hiểu rồi, các người ở đây chờ ta. Thân ảnh ta đã xuất hiện bên trong tòa nhà Minh Hải. Lập tức một luồng âm khí lạnh lẽo ập tới. Ta hừ lạnh một tiếng, Trần Hy, ra đây. Một con quỷ đỏ xuất hiện trước mặt ta. Không, đại nhân, ngài có gì phân phó? Có một tên mang súng ở đây, giúp ta bắt hắn ra đây. Trần Hy gật đầu nói, tuân lệnh. Sau đó hắn xuyên thẳng qua trần nhà bay lên trên, còn ta thì thong thả bước lên cầu thang. Nhưng ngay sau đó ta lại có dự cảm không lành. Trực giác của âm ti thường báo hiệu sắp có chuyện xảy ra. Thế là ta lại triệu hồi Sử Hình ra, đi cùng Trần Hy đi. Ta có dự cảm không tốt. Sử Hình cung kính nói, đại nhân, ngài là âm ti mà, còn có chuyện gì ngài không giải quyết được sao? Nghiêm túc không nói lời nào, lập tức sụt cổ không dám đùa nữa, rồi vội vàng đuổi theo Trần Hy. Mà ta cũng đi tới tầng 2, phóng mắt nhìn quanh chẳng thấy gì cả. Để tránh bị đánh lén, ta lại triệu hồi Hồng Diễm ra. Sau khi xuất hiện, Hồng Diễm run giọng nói, đại nhân, ta sợ lắm. Ta khá kinh ngạc, lại có thứ khiến nó cảm thấy Hồng Diễm lặp lại lần nữa. Trên lầu hình như có thứ gì đó khiến ta cảm thấy sợ hãi tận linh hồn. Nghe vậy sắc mặt ta lập tức thay đổi. Ta lớn tiếng quát, Trần Hy, Sử Hình, mau quay lại. Nhưng không có bất kỳ hồi đáp. Ta lập tức tăng tốc chạy lên lầu. Đột nhiên một tiếng thét chói tai xé toạc màn đêm. Âm thanh đó làm tai ta đau nhói. Ngay sau đó lại vang lên tiếng nổ ầm ầm. Cả tòa nhà Minh Hải rung chuyển dữ dội. Tim ta lập tức thắt lại. Tiếng kêu thảm thiết vừa rồi là giọng của Trần Hy. Ta lập tức lao thẳng lên lầu. Trần Hy chính là quỷ cấp ác mộng, vậy mà lúc này lại phát ra tiếng kêu thảm thiết xé lòng. 2 vạn minh tệ đó nha. Ngàn vạn lần đừng xảy ra chuyện gì. Ta càng tiến gần tầng thượng, tiếng kêu thảm của Trần Hy càng lúc càng lớn. Đúng lúc này trần nhà phía trên đầu ta đột nhiên bị đập thủng một lỗ lớn. Một đoàn hỏa diễm đen kịt rơi mạnh xuống đất, mà thân ảnh của Trần Hy lúc này đang ở ngay giữa ngọn lửa. Linh hồn hắn đang bị hỏa diễm thiêu đốt. Đại nhân, mau đi đi. Vừa dứt lời, hắn lại phát ra tiếng kêu thảm thiết xé tim gan. Ta nhìn ngọn lửa đen kia lẩm bẩm, U Đô Minh Hỏa, loại hỏa diễm này sinh ra từ U Đô Âm Phủ. Ngọn lửa này sẽ thiêu đốt, chỉ cần dính một chút thôi sẽ lập tức bị hỏa diễm nuốt chửng. Tại sao loại hỏa diễm này lại xuất hiện ở dương gian? Ta lập tức vung trường kiếm chém mạnh xuống trước mặt Trần Hy. Xẹt một tiếng, trực tiếp chặt đứt liên kết giữa U Đô Minh Hỏa và Trần Hy. Sau khi U Đô Minh Hỏa bị mất đi vật để thiêu đốt, ngọn lửa dần thu nhỏ rồi, và thân thể Trần Hy cũng nhỏ đi một vòng. Xem ra trong thời gian ngắn khó mà hồi phục. Lúc này ta mới nhận ra, thứ trước mắt không phải hỏa trùng mà chỉ là một tia hỏa diễm của nó. Trần Hy đầy tự trách xin lỗi ta. Đại nhân, xin lỗi. Ta lên tiếng an ủi, chuyện này không trách ngươi nghỉ ngơi trước đi. Thứ như U Đô Minh Hỏa này, ngay cả ta cũng kiêng kỵ. Trần Hy không địch lại cũng đúng bình thường thôi. Trên đầu lại truyền tới một trận Sử Hình đang giao chiến với quỷ. Ta lập tức hô lớn với Hồng Diễm, mau đi hỗ trợ. Mà lúc này, tên mũ đen kia, tên mũ đen đang quát một con quỷ.
Ai cho ngươi chạy ra ngoài? May mà ta mang theo U Đô Minh Hỏa tới tìm ngươi, không thì ngươi chắc chắn chết ở đây rồi. Ta chỉ muốn ra ngoài hít thở tiện ăn chút đồ ăn. Đám người này lại tới tìm ta giết sạch đám quỷ này rồi sẽ về với ngươi. Tên mộ đen mất kiên nhẫn nói. Vậy thì nhanh lên. Ngay sau đó con quỷ cấp ác mộng kia lao vào giao chiến với Sử Hình. Lúc này Sử Hình cực kỳ khó chịu, đối diện thực lực không mạnh, nhưng hết lần này tới lần khác nó lại có thể sử dụng một loại hỏa diễm cực kỳ đáng sợ. Đột nhiên Sử Hình sờ cánh tay liền bị ngọn lửa đen bám vào. Này tức khắc ngọn lửa đó giống như bị đổ xăng vào, bùng nổ dữ dội. Sử Hình lập tức cầm lên, rắn xé đứt cánh tay, đã bị hắc hỏa bám vào, mà màu sắc cơ thể hắn cũng ảm đạm đi rất nhiều. Sử Hình hiểu rõ nếu lần nữa dính phải ngọn lửa kia thì hắn chắc chắn sẽ chết. Ngay lúc tuyệt vọng này, hồng diễm xuất hiện, quỷ áp kinh khủng giáng xuống. Tên mộ đen nhìn thấy lại xuất hiện thêm một con quỷ cấp ác kêu lên, sao còn nữa vậy? Đây đã là con quỷ cấp ác mộng thứ 3 rồi. Một nơi nhỏ như Vân Xuyên lại có tận 3 con quỷ cấp ác mộng. Hắn nhìn theo hướng quỷ khí kéo tới thì thấy ta xuất hiện ở cửa cầu thang. Tên mù đen nghiến răng lấy ra một cái bình rồi hét lớn, toàn bộ hỏa diễm này cho người giết sạch tất cả ở đây cho ta. Vừa nói hắn vừa ném cái bình ra ngoài. Trương Khuê bắt lấy cái bình, vô cùng hưng phấn, rồi rắc một tiếng bóp nát cái bình. Ngay sau đó ngọn lửa đen kịt lập tức bao trùm toàn thân hắn, còn hồng diễm với Sử Hình thì liên tục lùi lại. Trương Khuê mắt lộ hùng quang gào lên, ta sẽ giết sạch các người, rồi lao thẳng về phía Sử Hình và hồng diễm. Ta lập tức lóe người, vung trường kiếm, xông thẳng về phía Trương Khuê. Đây không phải động tác chém giết bình thường, mà là tiểu thuật trong tán hồn chóc quỷ thuật. Tán hồn chóc quỷ thuật vốn khắc chế quỷ vật, cộng thêm thực lực âm ti của ta. Nếu trong tình huống bình thường, ta hoàn toàn có thể sát quỷ cấp ác mộng. Nhưng hiện tại con quỷ này có U Đô Minh Hỏa, khiến mỗi lần ra tay đều phải cực kỳ cẩn thận. Tên mô đen thấy ta và Trương Khuê đánh ngang tay, không khỏi kinh hô lần nữa. Đét, tên này mạnh dữ vậy sao? Có thể đánh ngang quỷ cấp ác mộng. Chỉ thấy ta thi triển quỷ kỹ huyễn cảnh, khung cảnh xung quanh lập tức biến đổi long trời lở đất, biển lửa ngập trời hiện ra, thi thể ngã xuống trong ngọn lửa đen. Khung cảnh này chính là thứ Trương Khuê sợ hãi nhất trong lòng. Trương Khuê bắt đầu trở nên chúng ta lập tức phát động tấn công. Thân ảnh ta biến mất, ngay vị trí ta vừa rời khỏi, hơn 10 đoàn hỏa diễm rơi xuống. Sau khi Trương Khuê phóng ra số hỏa diễm đó, U Đô Minh Hỏa trên người hắn rõ ràng mờ đi. Phải biết U Đô Minh Hỏa trên người hắn không phải hỏa trùng, dùng một chút sẽ ít đi một chút. Ta lại vung tay, trong nháy mắt kiếm khí bắn ra. Ngay sau đó xiềng xích siết chặt lấy quỷ thể của Trương Khuê, nhưng hắc hỏa trên người hắn vẫn men theo xiềng xích thiêu về phía ta. Ta hoảng hốt lập tức buông tay. Lúc này hắc hỏa mới dần biến mất. Tên mô đen nhìn cảnh đó, kinh ngạc đến há hốc miệng. Sao tên này lại có nhiều quỷ kỹ như vậy? Chuyện này không hợp lý. Phải biết điều kiện để có được quỷ kỹ cực kỳ khắt khe. Trước tiên phải giao tiếp được với quỷ, sau đó còn phải trả cái giá rất lớn mới có được quyền sử dụng quỷ kỹ. Hơn nữa không phải con quỷ nào cũng được. Vậy mà tên này chỉ phất tay dễ dàng thi triển 3 loại quỷ kỹ, đúng là trước giờ chưa từng thấy. Ly kỳ hơn nữa là tên này còn có 3 con quỷ khế ước cấp ác mộng, mà 3 con quỷ cấp ác mộng này thậm chí không tiếc mạo hiểm hồn phi phách tán, vẫn nghe theo mệnh lệnh của hắn. Đúng lúc này Trương Khuê đã vùng khỏi xiềng xích, rồi há miệng phun ra một vùng kim xám. Ta lập tức vung tay tế ra một cây châm. Trương Khuê lại chẳng để ý món đồ nhỏ này, còn vung tay định bóp nát cây châm, nhưng giây tiếp theo hắn liền hoảng. Chỉ thấy cây châm lập tức xuyên thủng lòng bàn tay hắn, rồi lao thẳng về phía mi tâm. Cây châm này là quà học tỷ tặng ta, đồng thời cũng là một món âm khí. Khoảnh khắc Trương Khuê bị đánh trúng, hắn liền mất khả năng phản kháng. Ngay sau đó Trần Hy bỗng xuất hiện sau lưng hắn, một chảo xuyên thủng ngực Trương Khuê. Sử Hình thấy vậy cũng lập tức túm lấy tay Trương Khuê. Hai quỷ cứ thế xé Trương Khuê làm đôi. Sau đó hai quỷ bắt đầu ngấu nghiến thân thể Trương Khuê để bồi bổ bản thân. Tuy ta rất muốn trấn áp con quỷ này, nhưng điều kiện là phải bắt sống đối phương hoặc khiến đối phương mất khả năng phản kháng. Mà trên người Trương Khuê có U Đô Minh Hỏa, muốn bắt sống hắn rất khó, nên buộc phải tung đòn chí mạng. Hồng Diêm đứng bên cạnh nhìn mà chảy cả nước miếng. Thứ này đúng là đại bổ. Nhưng việc chém giết Trương Khuê không liên quan nhiều tới nên hắn cũng ngại tiến lên chia phần. Trần Hy liếc Hồng Diễm một cái, rồi xé một cái chân đưa cho hắn. Hồng Diễm kích động không thôi, vừa liên tục cảm tạ, vừa nhận cái chân rồi ăn ngay. Tên mộ đen thấy Trương Khuê chết thì hoàn toàn hoảng loạn, lập tức rút súng nhắm vào ngực Trương Khuê, nhưng đạn đều bị Hồng Diễm chặn lại. Ta xoa cầm nhìn tên mũ đen, thứ U Đô Minh Hỏa này, nếu ta có thể lấy được thì thực lực chắc chắn tăng mạnh. Ngay khi ta định hỏi tên mũ đen về U Đô Minh Hỏa thì đòn một tiếng vang lên. Tên mũ đen tự sát. Lê Băng Yên trầm giọng nói, Minh Hải Đại Hạ xuất hiện một quỷ cấp ác mộng. Cả phòng họp lập tức xôn xao. Sao lại xuất hiện quỷ cấp ác mộng chứ? Vậy phải làm sao đây? Một người đàn ông trầm giọng hỏi, Mạc Lâm không phải đang làm nhiệm vụ ở Minh Hải Đại Hạ sao? Cô ấy không đối phó nổi con quỷ cấp ác mộng đó à? Lê Băng Yên lạnh giọng hỏi ngược lại, quỷ với quỷ cũng có mạnh yếu khác nhau. Lỡ quỷ khế ước của Mạc Lâm không địch lại thì con quỷ cấp ác mộng đó phải làm sao? Hiện trường lập tức im phăng phắc. Tên thanh niên kia lại lên tiếng hỏi, tổng bộ mặc kệ luôn sao? Lê Băng Yên bất lực đáp, tổng bộ đương nhiên sẽ quản, nhưng tiền đề là các ngươi phải sống được tới lúc ngựa quỷ sư cấp 5 của tổng bộ tới nơi. Tim mọi người đều thắt lại. Nước xa không cứu được lửa gần. Lê Băng Yên bình tĩnh ra lệnh, ta đã cầu viện tổng bộ rồi. Việc cấp bách nhất bây giờ là đi tiếp viện cho Mạc Lâm. Thông báo tất cả ngựa quỷ sư lập tức xuất phát. Chẳng bao lâu sau bên ngoài Minh Hải Đại Hạ đã tụ tập hơn 100 ngựa quỷ sư. Ngay lúc mọi người chuẩn bị đi vào, đột nhiên có người hét lên, có thứ gì đi ra rồi. Lê Băng Yên vô thức siết chặt quỷ khí trong tay. Khi cô nhìn chằm chằm về phía Minh Hải Đại Hạ thì thấy thân ảnh ta chậm rãi xuất hiện.
Phía sau còn theo hai quỷ cấp ác mộng, trên tay đều cầm một thứ không rõ là gì. Khoảnh khắc đó, Lê Băng Yên và những người khác vô thức lùi lại. Một số quỷ cấp thấp đã sợ đến mức chui thẳng về cơ thể ký chủ. Có người nhỏ giọng kinh hô, tận hai quỷ cấp ác mộng. Tên này đáng sợ quá rồi đấy. Lúc này Lê Băng Yên mới lên tiếng hỏi ta, ở đây có phải xuất hiện một quỷ cấp ác mộng không? Ta gật đầu đáp, đúng vậy, nhưng đã giải quyết xong rồi. Lê Băng Yên nghe vậy liền thở phào nhẹ nhõm. Ta thì tò mò hỏi lại, sao lại kéo tới đông người vậy? Lê Băng Yên chậm rãi đáp, ta gọi người tới giúp ngươi đối phó con quỷ cấp ác mộng. Ta thản nhiên đáp, chỉ là một con quỷ cấp ác mộng thôi mà, một mình ta xử lý được, không cần các người giúp đâu. Lê Băng Yên nghe xong liền cạn lời, cũng chỉ có kiểu ngựa quỷ sư như Mạc Lâm sở hữu hai quỷ cấp ác mộng mới dám nói lời ngông cuồng như vậy. Ta lại lên tiếng, thi thể tên mũ đen kia, giúp ta điều tra xem hắn tới từ đâu, rồi đưa toàn bộ tư liệu cho ta. Lê Băng Yên gật đầu đồng ý. Sau đó ta lái xe tới Tứ Phương Viện, chuẩn bị mua ít nguyên liệu luyện chế quỷ khí chứa quỷ. Nhưng ta dạo rất lâu, vẫn không tìm được món đồ vừa ý. Đúng lúc này, một người đàn ông mặc vê xi đen tới trước mặt chào hỏi. Mạc tiên sinh xin chào. Ta tò mò hỏi, thiếu gia nhà ngươi là ai? Tứ Phương Viện này là sản nghiệp của thiếu gia nhà ta. Nghe vậy ta lập tức hứng thú, nên đi theo hắn tới trước một phòng riêng. Bên trong là một thanh niên, chạc tuổi với ta. Thấy ta tới, hắn vô cùng nhiệt tình chào hỏi, huynh đệ, mời ngồi, ta tên Phúc Vạn Tam. Ta tìm ngươi là muốn bàn chuyện làm ăn. Ta tò mò hỏi, làm ăn gì? Trong tay ngươi hẳn vẫn còn quỷ khí nhỉ? Loại quỷ khí cực phẩm ấy, ta nguyện bỏ giá cao thu mua quỷ khí của ngươi. Phúc Vạn Tam vừa nói vừa lấy ra một chiếc vali đen. Ta mở vali ra, bên trong toàn là minh tệ, vải thật. Tên trước mắt này đúng là lắm tiền. Phúc Vạn Tam nhìn vẻ kinh ngạc của ta rồi cười nói, ở đây có 20 vạn minh tệ. Ta bình tĩnh hỏi, ngươi định mua quỷ khí của ta không phải mua quỷ khí của ngươi, mà là giúp ngươi bán quỷ khí. Mỗi lần bán giúp ngươi một món quỷ khí, ta sẽ lấy 20% hoa hồng. Nghe vậy ta hơi do dự. Một món quỷ khí trị giá 3 vạn minh tệ, đã phải trả cho hắn 6.000 minh tệ. Phúc Vạn Tam nói, thấp nhất cũng phải 15%, phí bảo trì, còn có nhân lực và phí quảng bá nữa. Mấy thứ đó đều cần tiền cả. 15% là giới hạn của ta rồi. Ta nghĩ lại thì ít nhất cũng không cần tự lo bán quỷ khí. Thế là ta gật đầu đồng ý. Được, vài ngày nữa ta sẽ mang quỷ khí tới cho ngươi. Phúc Vạn Tam cười nói, không sao, ta không vội. À đúng rồi Mạc huynh đệ, ngươi tới Tứ Phương Viện cười đáp gì vậy? Ta muốn mua vài loại vật liệu đặc biệt. Phúc Vạn Tam nghe vậy liền nói, ta khá thích sưu tầm mấy món đồ kỳ lạ, không biết có món nào hợp ý ngươi không? Vừa nói hắn vừa dẫn ta vào trong phòng riêng, một căn phòng bí mật. Bốn phía tường treo đủ loại đồ vật, có vài khúc xương không rõ nguồn gốc, hoặc mấy món đồng khí tàn khuyết kỳ quái. Vừa bước vào căn phòng này, ta đã bị một chiếc nhẫn đá quý đỏ rực thu hút. Mạc huynh đệ, nếu ngươi thích chiếc nhẫn này, ta có thể tặng nó cho ngươi. Ta lên tiếng hỏi, đây là loại đá gì? Viên đá này nhìn khá bình thường, nhưng lại nhiễm một loại tử khí, rất thích hợp làm môi giới chế tạo quỷ khí. Phúc Vạn Tam lắc đầu nói, cụ thể là vật liệu gì thì ta cũng không biết, nhưng thứ này là ta lấy được từ bộ lạc ăn thịt người bên châu Âu. Ta gật đầu nói, ta dùng một món quỷ khí đổi lấy chiếc nhẫn này. Phúc Vạn Tam lập tức giá trị chiếc nhẫn của hắn đâu chỉ bằng một món quỷ khí. Sau đó hắn liền hiểu ra, Mạc Lâm chỉ không muốn nợ nhân tình hắn mà thôi. Thế là Phúc Vạn Tam lên tiếng, Mạc huynh, thật ra ta có chuyện muốn nhờ ngươi. Ta khó hiểu hỏi lại, chuyện gì? Phúc Vạn Tam cười đáp, ngày kia ta phải tham gia một cuộc giao dịch rất quan trọng, muốn mời ngươi làm vệ sĩ cho ta. Chiếc nhẫn này coi như thù lao. Ta hơi trầm ngâm. Chiếc nhẫn này đúng là không tệ, vừa hợp ý ta. Thế là ta đồng ý luôn. Sau khi nhận chiếc nhẫn và 20 vạn minh tệ, ta lái xe về nhà. Vừa về tới nơi, ta bắt đầu luyện chế quỷ khí. 5 tiếng sau, ta nhìn 5 món quỷ khí trước mặt, xem ra hiệu suất của mình cũng không tệ. Tiếp đó ta lấy ra một chiếc đèn lồng sắt, rồi đặt chiếc nhẫn vừa có được vào giữa đèn lồng. Cuối cùng lấy minh tệ làm môi giới nhóm lửa luyện hóa. Chỉ cần thêm 2 ngày nữa, món quỷ khí có thể hoàn toàn luyện chế thành công. Đúng lúc ấy, tiếng đập cửa dồn dập bỗng vang lên. Ta vừa mở cửa ra, đã thấy Phượng Minh Ngữ cùng cậu cô ấy là Lưu Phong đang đứng ngoài cửa. Phượng Minh Ngữ đi thẳng vào vấn đề, Mạc ca, con gái cậu em mất tích rồi, em muốn nhờ anh giúp tìm cô bé. Lưu Phong bên cạnh cũng vội tiếp lời, Mạc huynh đệ, nếu cậu giúp tôi tìm được con gái, tôi nguyện đưa cậu một món quỷ khí. Ta khó hiểu hỏi lại, tin tức của ông chẳng phải rất linh thông sao? Ta thở dài nói, nhanh nhất cũng phải 2 ngày ta mới tra ra tung tích con bé. Nhưng ta không biết con bé tự đi lạc hay bị người ta bắt cóc. Mấy năm nay ta đắc tội không ít người, ta sợ con gái gặp chuyện. Cậu có thể nghĩ cách còn chưa đợi ta lên tiếng, Lưu Phong đã vội cướp lời, ta biết tin tức về U Đăng Minh Hòa, chỉ cần cậu chịu giúp ta tìm con gái, ta sẽ nói cho cậu tin tức về U Đăng Minh Hòa. Tin ta lập tức giật mạnh, không ngờ ông ta ngay cả U Đăng Minh Hòa cũng biết. Ta lập tức ép cảm xúc xuống rồi cười nói, ta cũng rất sẵn lòng giúp ông tìm con gái, ta vốn là người nhiệt tình mà. Phượng Minh Ngữ bĩu môi trợn mắt nói, anh soi gương nhìn cái mặt giả tạo của mình đi. Ta không để ý Phượng Minh Ngữ, tiếp tục cam đoan với Lưu Phong, dù sao ta với Phượng Minh Ngữ cũng coi như bạn bè, nên đừng nói là giúp ông tìm con gái, cho dù phải lên núi đao xuống biển lửa, ta cũng sẵn sàng cùng ông xông pha một chuyến. Phượng Minh Ngữ thật sự nghe không nổi nữa, cạn lời châm chọc, có cần nịnh tới mức đó không? Khi thế lúc anh bắt quỷ lệ cấp ác mộng đâu rồi? Ta ngượng ngùng ho khan 2 tiếng.
Phượng Minh Ngữ thấy vậy liền nghiêm túc hỏi ta, vậy anh có cách tìm người không? Ta cười đáp, trước đây thì không có cách, nhưng giờ thì có rồi. Nói xong ta vỗ tay một cái, ra đây. Ngay giây sau vang liền xuất hiện ngay trước mặt. Đại nhân Mạc Lâm, ngài gọi ta có việc gì? Ta cười giới thiệu với hai người. Con tiểu quỷ này tuy không có sức chiến đấu gì, nhưng nó có một loại quỷ kế cảm ứng. Chỉ cần dựa vào một chút manh mối là có thể tìm được. Còn Phượng Minh Ngữ thì kinh ngạc nói, anh vậy mà cũng giống Vân Lâm có hai con quỷ khế ước. Thật đó, ta bất mãn lẩm bẩm, hai con quỷ khế ước, cô coi thường ai vậy? Phượng Minh Ngữ lần nữa cạn lời trợn trắng mắt, tôi đang khen anh mà, sao không biết lòng tốt người ta vậy? Anh đúng là thấp thật. Ta cũng bật lại. Xin lỗi nhé, tôi hoàn toàn không cảm nhận được. Sau đó ta quay đầu hỏi Lưu Phong bên cạnh, có món đồ nào con gái ông từng mang theo bên người không? Lưu Phong nghĩ ngợi rồi đưa qua một tấm ảnh của con gái ông. Tấm ảnh này được không? Ta nhận lấy tấm ảnh rồi nói, được. Sau đó đưa tấm ảnh cho tiểu quỷ, ra lệnh, giúp ta tìm cô bé này. Tiểu quỷ cầm tấm ảnh trong tay, nhắm mắt lại, một lát sau đột ngột mở mắt ra. Đại nhân, ta tìm được rồi. Ta còn chưa kịp nói gì, Lưu Phong đã kích động lao tới, nắm lấy tiểu quỷ hỏi, con gái tôi ở đâu? Nhưng còn chưa đợi ông ta nói hết câu, tiểu quỷ đã bóp chặt cổ ông ta. Lưu Phong giật mình, lúc này mới nhận ra mình đã xúc phạm con quỷ này. Lưu Phong không hề nghi ngờ rằng nếu Mạc Liên không có mặt ở đây chắc chắn sẽ bóp chết ông ta. Ta lập tức ra lệnh, buông tay. Lúc này tiểu quỷ mới chịu buông tay ra. Ta thở dài nói với tiểu quỷ, dẫn ta đi. Sau đó Lưu Phong lái xe. Ta và Phượng Minh Ngữ ngồi ghế sau, con tiểu quỷ ngồi trên đầu xe chỉ đường. Con đường càng lúc càng gập ghềnh, xem ra đúng lúc này ta đột nhiên vào dừng xe. Phượng Minh Ngữ khó hiểu hỏi, sao vậy? Ta nghiêm túc nói, mau đưa tôi về nhà, tôi có chuyện cực kỳ quan trọng cần làm. Thấy vậy Lưu Phong không nói hai lời, đạp mạnh chân ga đưa ta quay về trước cửa nhà. Ta vội vàng xuống xe chạy vào nhà, rất nhanh đã xách theo cái lồng dùng để luyện chế quỷ khí đi ra. Suýt nữa quên mất thứ này. Nếu lửa trong lồng tắt thì coi như hỏng hết, chẳng phải ta mất chẳng mấy vạn minh tệ sao? Phượng Minh Ngữ nhìn thứ giống đèn lồng ta đang xách, khó hiểu hỏi, đây là gì? Ta không giải thích nhiều, chỉ nói là thứ rất quan trọng. Lưu Phong cẩn thận hỏi ta, bây giờ ngài còn việc gì không? Ta bình tĩnh nói, không còn, đi tìm con gái ông. Thế là chúng ta lại xuất phát tìm con gái ông ta. Sau khi rời khỏi trung tâm thành phố, suốt đường đều là đường núi, sắc này không ngừng. Cuối cùng cũng tới một nơi hẻo lánh khì ho có gáy. Sau đó chúng ta men theo con đường nhỏ vắng vẻ, chạy thêm khoảng 5 phút. Cuối cùng cũng tới nơi. Tiểu quỷ chỉ vào một căn nhà cách đó không xa nói, ở ngay kia. Ta ngẩng đầu nhìn, thì thấy một căn nhà 2 tầng có sân rất bình thường. Phía trước chúng ta có một con sông, ngăn cách con đường hai bên. Trên sông có một cây cầu gỗ đơn sơ. 3 người chúng ta men theo cầu gỗ đi sang bên kia. Lúc này trong sân, một tên đàn ông lực lưỡng đang hỏi người đàn ông ngồi trên ghế bên cạnh, đại ca, xử lý con bé này thế nào? Người đàn ông lạnh lùng nói, xử xong rồi ném xuống sông. Đám người xung quanh nghe có thể giết con bé, liền mắt sáng rực, khóe miệng lộ nụ cười dâm. Cô bé nhìn đám người đang dần vây tới, khóc nức nở kêu lên, các người muốn làm gì? Đừng qua đây, cầu xin các người, đừng chạm vào tôi. Tên lực lưỡng lúc nãy túm lấy tay cô bé như xách một con gà con, nhấc bổng cô bé lên. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên một tiếng nổ lớn. Tên lực lưỡng quay đầu nhìn rồi nhổ một tiếng mắng, phi, xui xẻo thật. Ngay sau đó hơn 10 người trong sân lần lượt đi tới, vây quanh bọn ta. Người đàn ông ngồi trên ghế, ném đầu thuốc xuống đất. Không ngờ ngươi tìm tới nhanh vậy. Lưu Phong thấy hắn liền chất vấn, Chu Thiên, anh ngươi không phải do ta hại chết, sao ngươi lại bắt con gái ta để trả thù? Nếu không phải ngươi bán tin tức của anh ta cho kẻ thù, thì anh ta căn bản đã không chết. Lưu Phong hít sâu một hơi. Ông biết rất rõ, chỉ vài câu nói không thể khiến Chu Thiên buông bỏ thù hận. Thế là ông mở miệng cầu xin. Ta cầu xin người, thả con gái ta ra. Chu Thiên vẻ mặt đau khổ. Lưu Phong thấy vậy gấp đến sắp khóc. Đừng làm hại con gái ta cầu xin người. Ta khẽ hỏi Phượng Minh Ngữ bên cạnh, bọn chúng là ai? Phượng Minh Ngữ hừ lạnh nói, toàn là một đám cặn bã. Ỷ vào việc có vài ngự quỷ sư, chuyên làm mấy chuyện bẩn thỉu. Ở bên kia, Chu Thiên trêu tức Lưu Phong, quỳ xuống cầu xin ta sẽ thả con gái. Lưu Phong thương còn sốt ruột, lập tức định quỳ xuống. Ta thấy vậy liền lên tiếng ngăn lại. Đừng quỳ, hắn sẽ không thả con gái ông đâu. Chu Thiên khó chịu nhìn ta nói, tiểu tử, đừng xen vào chuyện người khác. Tên lực lưỡng lúc trước có uy hiếp, nhóc con, coi chừng lão tử phế ngươi. Nói rồi hắn triệu hồi quỷ khế ước của mình, muốn dọa lui ta. Tiếc là ta không ăn trò này. Ta vung trường kiếm, chém thẳng vào quỷ khế ước của hắn. Con quỷ khế ước kia bị chẻ đôi từ giữa, rồi thân thể hóa thành khói bụi tan biến giữa không trung. Tên lực lưỡng không dám tin nói, sao có thể? Đây là quỷ khế ước cấp hung hiểm của ta mà, vậy mà lại bị giết dễ dàng như thế. Chu Thiên vừa nhìn liền biết đã gặp cao thủ. Ta lạnh giọng nói, hoặc thả đứa bé ra, hoặc hôm nay các người đều chết ở đây. Chu Thiên bóp cổ cô bé, không dám manh động, nhưng vẫn nói, dọa ta à? Lão tử đâu phải bị dọa mà. Sau đó hắn lại hô về phía sau,
Hồng tỷ, gặp chút rắc rối rồi. Ngay sau đó, một nữ nhân mặc sườn xám trắng, mạo thanh tú chậm rãi bước ra. Khoảnh khắc Phượng Minh Ngữ nhìn thấy nữ nhân ấy, liền lập tức bày ra tư thế phòng thủ. Ngay cả sắc mặt Lưu Phong cũng biến đổi. Chu Thiên ngạo nghễ nói: đây chính là ngự quỷ sư cấp 4 đấy, có cô ấy ai dám động vào ta. Mà khoảnh khắc nữ nhân kia nhìn thấy ta, lại vô thức quay mặt sang chỗ khác. Con ta thì hơi kinh ngạc nói: hóa ra là nữ nhân kia không nói gì. Hiện giờ cô ta đang làm tay chân cho Chu Thiên. Lúc này mà nói quen biết Mạc Lâm thì ra thể thống nhưng gì. Ta lại nhiệt tình bước lên nói: Hồng Nhan Huân, cô không nhận ra ta sao? Trước đó không lâu ta còn bán cho cô một kiện quỷ khí. Nhanh vậy đã quên rồi à? Hồng Nhan Huân thấy vậy chỉ có thể cứng đầu nói: nể tình chúng ta quen biết nhau. Cô ta còn chưa nói xong đã bị ta cắt ngang. Nể tình chúng ta quen biết, ta sẽ không gây khó dễ cho cô nữa. Hồng Nhan Huân lập tức đứng hình. Tên này sao lại cướp lời thoại của mình vậy? Ta mới là ngự quỷ sư cấp 4 hàng thật giá thật mà. Ta thấy cô ta đứng đầu người tại chỗ, liền lại mở miệng nói: đừng đứng ngây ra nữa. Mau đi đi, ta sẽ không làm khó cô đâu. Hồng Nhan Huân ngơ ngác hỏi: người nghiêm túc à? Tên Mạc Lâm này đếm hết lời cô ta định nói rồi. Hồng Nhan Huân chỉ đánh bất lực giải thích với ta nhận của Chu Thiên 2.000 minh tệ để làm tay chân cho hắn một ngày. Ta thở dài rồi nói: vậy đi, ta đưa cô 3.000 minh tệ, cô trả lại Chu Thiên 2.000 đi thôi. Chuyện này đừng nhúng tay vào nữa. Nói rồi ta lấy ra 3.000 minh tệ đưa qua. Hồng Nhan Huân nhìn minh tệ trong tay, đây là vấn đề minh tệ sao? Nhưng cuối cùng cô ta vẫn lấy ra 2.000 minh tệ. Chuyện này ta không quản nữa. Chu Thiên ngơ ngác nhìn hết thảy trước mắt, sau đó lập tức phản ứng lại, hướng theo bóng lưng Hồng Nhan Huân hét lớn: Hồng Nhan Huân, cô không thể đi được. Nhưng cô ta như không nghe thấy, thân ảnh biến mất tại chỗ. Phượng Minh Ngữ thì âm thầm giơ ngón cái, không ngờ tên này lại có quan hệ rộng thế, ngay cả Hồng Nhan Huân cũng quen biết. Hơn nữa cô ta còn nể mặt như vậy, thật sự ta không để ý tới Phượng Minh Ngữ, mà hung hăng đá một cú vào mặt Chu Thiên. Minh tệ của ta mà ngươi cũng dám cầm? Sau đó ta giật lấy 2.000 minh tệ trong tay Chu Thiên. Đám đàn em của Chu Thiên thấy vậy, liền chuẩn bị lao lên. Nhưng ngay khoảnh khắc tiếp theo, cả đám đều đứng trên chân ảnh của Trấn Hy, lơ lửng trên không trung, há cái miệng khổng lồ. Ai dám động đậy chắc chắn sẽ bị nuốt chửng. Đám đàn em của Chu Thiên đâu từng thấy cảnh tượng thế này, sợ tới mức chân mềm nhũn. Lưu Phong vội vàng tiến lên ôm lấy con gái mình. Không sao rồi, ba tới rồi. Ta thấy tình hình đã được khống chế, liền nói với Chu Thiên, giao hết minh tệ trên người ngươi. Chu Thiên cuống cùng lục ví tiền, lấy hết hơn 800 minh tệ còn lại đưa ra. Sau khi nhận minh tệ, ta nói với Phượng Minh Ngữ, chuyện còn lại giao cho các cô xử lý. Nói xong liền xoay người rời khỏi viện. Khoảng hơn 10 phút sau, Lưu Phong và Phượng Minh Ngữ bước ra. Về phần những người còn lại trong nhà có kết cục thế nào, ta cũng không hỏi nhiều, mà nói với Lưu Phong, ta đã giúp ông tìm được con gái rồi. Về tin tức của U Động Minh Hỏa, ông cũng nên nói cho ta biết rồi chứ. Lưu Phong chỉnh lại cảm xúc rồi mới lên tiếng. U Động Minh Hỏa là một loại kỳ hỏa. Loại hỏa diễm này 5 năm trước bất ngờ giáng xuống Thanh Hải. Gia chủ nhà họ Ly là người đầu tiên phát hiện ra và mang hỏa trùng về nhà họ Ly. Nghe xong ta có chút thất vọng. Không ngờ U Động Minh Hỏa đã bị người khác lấy được. Nhưng Phượng Minh Ngữ lại căng thẳng hỏi ta: Mặc ca, anh không định đi cướp U Động Minh Hỏa? Thấy ta không nói gì, cô ấy lại vội vàng nhắc nhở: Mặc ca, anh tuyệt đối đừng đi cướp đó. Thế lực nhà họ Ly còn đáng sợ hơn anh tưởng. Đó là gia tộc mà ngay cả ngự quỷ xá cũng không dám chiêu vào. Nhìn Phượng Minh Ngữ, cô đang ám chỉ ta đi nhà họ Ly cướp U Động Minh Hỏa. Phượng Minh Ngữ vội giải thích: Không, em không có ý đó đâu. Em chỉ đơn thuần lo cho anh thôi. Ta hoàn toàn không nghe lọt tai những lời phía sau của mà một mình lẩm bẩm: chỉ là cảm thấy hơi thiếu đạo đức thôi. Phượng Minh Ngữ bất lực bĩu môi. Xem ra tên này thật sự có ý định đi nhà họ Ly cướp U Động Minh Hỏa. Đó là nhà họ Ly đó. Chắc cũng chỉ có kẻ tàn nhẫn như Mạc Lâm mới dám có suy nghĩ lớn mật như vậy. Sau đó chúng ta lên xe quay về thành phố Vân Xuyên. Nhưng đi khoảng hơn 30 phút, xe vẫn cứ lòng vòng trên núi. Phượng Minh Ngữ nhìn qua cửa sổ hỏi: có phải đi nhầm đường rồi không? Sao lại quay về đây nữa? Lưu Phong cũng nhận ra có gì đó không ổn. Không đúng, tôi đi đúng đường lúc trước mà. Sao lại quay về đây nữa rồi? Ta vừa lái xe tiếp tục tiến lên phía trước, đi thêm khoảng hơn 10 phút. Lưu Phong dừng xe, nhìn dòng sông quen thuộc. Lưu Phong kinh hãi nói: sao lại quay về đây nữa rồi? Ta quay sang hỏi Phượng Minh Ngữ bên cạnh: cô sợ ma không? Phượng Minh Ngữ rùng mình: sao lại nữa vậy? Nhưng cô ấy vẫn cố lấy dũng khí nói: tôi không sợ ma. Ta mở cửa xe cười nói: không sợ là được, đi xuống với ta tìm ma. Sau đó đưa cái lồng cho Lưu Phong rồi nói: ông và con gái ở lại trên xe, nhớ trông chừng món đồ này của ta, đừng để ngọn lửa tắt. Ta phát hiện xung quanh đều là sương trắng mịt mù, tầm nhìn chưa tới 1 mét. Phượng Minh Ngữ thấp giọng hỏi: sao anh biết có ma? Ta cũng nhỏ giọng đáp: vì ta từng trải qua rồi. Sau đó hai chúng ta bắt đầu đi về phía trước, đi khoảng hơn 1 mét. Quay đầu lại đã không còn thấy chiếc xe lúc trước. Đột nhiên vang lên một tiếng rắc. Phượng Minh Ngữ không biết mình đã đạp trúng thứ gì, liền cúi đầu nhìn, hóa ra là xương người. Cô ấy run lên một cái rồi lập tức ngẩng đầu, ngay tức khắc lại giật mình kinh hãi. Có thứ gì ở phía trước? Chỉ thấy Phượng Minh Ngữ chỉ tay về phía trước rồi hét lên. Ta bất lực phàn nàn với cô ấy: đừng như vậy nữa, ta sợ đó. Phượng Minh Ngữ quay đầu kinh ngạc hỏi: anh cũng sợ ma à? Ta bất lực nói: không, ta sợ cô. Cô cứ giật mình như vậy làm bầu không khí đáng sợ quá. Lại là ai mà chẳng sợ? Lúc nãy trên xe cô chẳng phải nói không sợ ma sao? Phượng Minh Ngữ lúng túng nói: xin lỗi, lần sau tôi không giả vờ nữa. Ta thấy vậy chỉ đành nói: để ta chiêu hồi cô đừng có la hét thất thanh nữa vậy. Phượng Minh Ngữ gật đầu như gà mổ thóc. Rất nhanh, 3 bóng quỷ chậm rãi hiện ra. Giây tiếp theo, lại vang lên một tiếng hét thất thanh: này. Ta bất lực cắt ngang: cô làm gì vậy? Lại giật mình nữa à? Phượng Minh Ngữ kinh ngạc nói:
Không phải, anh vậy mà có tận 3 quỷ khế. Chuyện này không hợp lý, ta phàn nàn. Nhìn bộ dạng chơi trải sự đời của cô kìa, chỉ 3 con quỷ thôi, đừng ngạc nhiên như vậy, được không? Phượng Minh Ngữ thở ra một hơi. 3 quỷ khế ước thì 3 quỷ khế ước vậy. Dù sao phàm nhân như tôi cũng không hiểu. Ta thấy bộ dạng đó của cô ấy liền cười hỏi, ghen tị à? Phượng Minh Ngữ thành thật gật đầu. Ai mà không ghen tị chứ? Ta xoa cằm nói, vậy cô đưa ta chút minh tệ. Ta có thể giúp cô nâng cấp quỷ khế ước. Phượng Minh Ngữ kích động hỏi, thật sao? Cần bao nhiêu minh tệ? Ta cười nói, 1.000.000 minh tệ. Ta có thể giúp cô nâng quỷ khế ước lên cấp hung hiểm. Phượng Minh Ngữ lập tức đồng ý. Được, cảm ơn anh nhiều, đợi tôi về. Tôi sẽ kiếm minh tệ đưa anh. Rất nhanh, hai chúng ta đi tới một ngọn đồi. Ta mơ hồ cảm nhận trên ngọn đồi này có một con quỷ từ cấp ác mộng trở lên. Thế là ta quay sang nói với Phượng Minh Ngữ, không cần đi cùng ta nữa, ta để xử hình ở lại. Phượng Minh Ngữ liên tục gật đầu đồng ý. Con ta thì dẫn Trần Hy lên ngọn đồi. Không lâu sau, ta nhìn thấy trên đỉnh đồi có một người phụ nữ đang đứng đó, như thể đang nhìn về phía xa. Khi nữ nhân ấy chậm rãi quay đầu nhìn ta suýt nữa không kìm được mà ra tay. Một đôi hốc mắt không có đồng tử, cùng gương mặt thối giữa chảy đầy dịch mù. Nữ quỷ vừa thấy ta liền bay tới. Này, có thấy quần áo và giày của ta không? Khi thấy trên tay ta chẳng có gì, nó lại bay về chỗ cũ. Ta phát động quỷ nhãn, nhìn thấy thông tin của tên, vũ cô, cảnh giới, cấp ác mộng, kỹ năng, trảm kích, ngưng tụ quỷ khí, tung ra một đòn chí mạng. Sát thương tùy thuộc vào cường độ người dùng. Ta âm thầm tặc lưỡi, đúng là thiếu gì tới đó. Ta vừa hay đang thiếu quỷ kỹ tấn công, không ngờ nhanh vậy đã tự dâng tới cửa. Thấy con quỷ này không có chút công kích nào, ta trực tiếp tiến lên, đặt tay phải lên đầu nữ quỷ, muốn trấn áp con nữ quỷ này. Nhưng chuyện bất ngờ đã xảy ra. Con nữ quỷ này không có bất kỳ phản ứng nào. Ngay lúc ta còn mờ mịt khó hiểu, nữ quỷ vẫn luôn im lặng. Đột nhiên lên tiếng, giúp ta tìm quần áo và giày. Ta sẽ bằng lòng rời đi cùng ngươi. Lúc này ta mới hiểu, trấn quỷ thư không thể thu phục vì chấp niệm của nữ quỷ này quá nặng. Nếu không hoàn thành chấp niệm của cô ta, thì không thể thu phục được. Thế là ta thử hỏi, quần áo và giày của cô ở đâu? Nữ quỷ giơ tay chỉ về phía thành phố Vân Xuyên rồi nói, đó. Ta gật đầu đồng ý, ta có thể giúp cô tìm quần áo và giày. Vậy cô đưa ta ra ngoài đi. Cảnh tượng trước mắt ta lập tức thay đổi, xương trắng tan đi, mọi thứ trở lại bình thường, như thể nữ quỷ ấy chưa từng xuất hiện. Phượng Minh Ngữ thấy ta quay lại, liền hóng hớt hỏi, bắt được con quỷ đó chưa? Cấp bậc gì vậy? Ta thành thật đáp, chưa bắt được. Là ta đã đồng ý giúp con quỷ đó một chuyện, cô ta mới chịu thả chúng ta rời đi. Phượng Minh Ngữ kinh ngạc nhìn ta, hoàn toàn không hiểu. Vì sao tên này còn có thể giao tiếp bình thường với quỷ? Không phải chỉ khi người và quỷ ký kết khế ước mới có thể giao tiếp sao? Ta nhìn Phượng Minh Ngữ đang đầy kinh ngạc, không giải thích thêm, chỉ nói, đi thôi, lần này không còn quỷ cản đường. Chúng ta thuận lợi quay về Vân Xuyên. Thời gian tiếp theo, dưới sự chăm sóc cẩn thận của ta, quỷ khí nhẫn cuối cùng cũng luyện chế thành công hoàn mỹ. Sau đó ta đem toàn bộ đám quỷ cấp thấp mà trước đó bắt được sắp xếp vào trong nhẫn. Ân Tiểu Hoa và con trai nàng cũng được ta đưa vào trong nhẫn. Sau này nếu trong nhẫn có con quỷ nào nổi bật hơn, ta có thể cân nhắc thu vào trấn quỷ thư. Sau đó ta lại dùng 1.000.000 minh tệ hóa thành quỷ khí, rót vào trong nhẫn để làm nơi sinh tồn cho đám quỷ này. Đúng lúc này, điện thoại ta hiện lên, tin nhắn nhóm của ngự quỷ xã, Linh Khê. Vài ngày nữa sẽ có một cuộc họp với Tử Long hội. Có ai muốn đi cùng ta không? Vân Linh, ta không muốn đi, ta không thích giao thiệp với đám người Tử Long hội đó. Phượng Minh Ngữ, ta cũng không muốn đi. Ta nhìn điện thoại, trầm ngâm, đi nghe ngóng tin tức cũng không tệ. Thế là ta nhắn hỏi, ta đi được không? Linh Khê, đương nhiên được. Phượng Minh Ngữ, Linh Khê, cô chắc muốn dẫn Mạc Lâm đi học cùng thật à? Linh Khê, đúng vậy, sao thế? Không có gì, ta chỉ sợ tim cô không tốt, không chịu nổi kích thích thôi. Linh Khê, có gì đi học đâu mà. Phượng Minh Ngữ, đợi cô đi rồi sẽ biết. Thời gian tới ngày thứ 3, ta xách mũ túi đen rồi lái xe tới Tứ Phương Viện. Hôm nay Phúc Vạn Tam phải tham gia một cuộc giao dịch, ta đúng hẹn tới làm vệ sĩ cho hắn. Phúc Vạn Tam thấy ta liền rất nhiệt tình, Mạc huynh, ngài tới rồi. Ta cũng không nói nhảm, trực tiếp đưa túi đen cho hắn. Phúc Vạn Tam tò mò, mở túi ra xem giấy tiếp theo, hắn liền lộ vẻ không dám tin. Trong chiếc túi đen này vậy mà có 10 món quỷ khí. Dưới sự thôi thúc của tò mò, Phúc Vạn Tam lấy ra một món quỷ khí xem thử. Đây là một món cực phẩm quỷ khí, có thể sử dụng 7 lần. Sau đó hắn lại một món quỷ khí khác, vậy mà lại là cực phẩm quỷ khí. Hắn tăng tốc, kiểm tra thêm vài món quỷ khí còn lại, kết quả vẫn đều là cực phẩm quỷ khí. 10 món quỷ khí này vậy mà đều là cực phẩm quỷ khí. Phúc Vạn Tam kinh ngạc đến không nói nên lời. Mới có mấy ngày thôi mà Mạc Lâm đã làm ra nhiều quỷ khí như vậy. Cực phẩm quỷ khí từ khi nào lại mất giá đến thế? Hay là Mạc Lâm đi cướp quỷ rồi? Phúc Vạn Tam vội vàng tới dặn dò, cất mấy món quỷ khí cho kỹ, tuyệt đối phải cẩn thận, đừng để va chạm. Sau đó hắn lại vỗ ngực cam đoan với ta, Mạc huynh, mà yên tâm, ta nhất định sẽ bán mấy món quỷ khí này với giá thật tốt. Ta thông thả nói, đây chỉ là một phần nhỏ, vài ngày nữa ta lại thêm hơn chục món nữa tới. Phúc Vạn Tam biểu cảm cứng đờ, còn hơn chục món nữa. Quỷ khí giờ tràn lan vậy sao? Ta thấy biểu cảm khó coi của Phúc Vạn Tam, con tưởng mình nói hơi ít. Thế là lại bổ sung thêm hơn 20 món cũng có thể lấy ra được. Mẹ nói chứ, Phúc Vạn Tam vốn điềm tĩnh giờ hoàn toàn không thấy vậy. Ta dò hỏi, hơn 20 món quỷ khí còn ít sao? Phúc Vạn Tam vội đáp, không ít, một chút cũng không ít. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên giọng một người phụ nữ, ta tới không muộn chứ? Phúc Vạn Tam thấy người tới liền vội giới thiệu với ta, đây là Hồng Nhan. Hắn còn chưa nói xong,
Ta đã lên tiếng, Hồng Nhan Huân ạ, ta biết. Hồng Nhan Huân thấy ta cũng hơi kinh ngạc, lại là ngươi. Phúc Vạn Tam thấy hai chúng ta thì cười nói, quen nhau là tốt rồi. Hồng Nhan Huân cũng là vệ sĩ ta mời tới. Lần giao dịch này là với Lisa ở Bắc Hải. Lisa à, chắc mọi người đều biết, danh tiếng bọn họ không được tốt lắm. Ta đang không hiểu danh tiếng tệ thế nào thì Hồng Nhan Huân nhỏ giọng nói với ta, lát nữa nếu gặp nguy hiểm, thì núp sau lưng ta bảo vệ ngươi. Ta bật cười nói, không cần, ta tự bảo vệ mình được. Ta còn chưa nói hết thì Hồng Nhan Huân đã ngắt lời. Tóm lại lát nữa gặp nguy hiểm thì trốn sau lưng ta là được. Sau đó cả nhóm chúng ta lái xe thương vụ của Phúc Vạn Tam tới một căn biệt thự. Sau khi xuống xe, Hồng Nhan Huân cực kỳ căng thẳng, cẩn thận từng người xung quanh. Sau khi tất cả xuống xe, một thanh niên bước tới, chào hỏi Phúc Vạn Tam. Phúc Vạn Tam, cuối cùng ngươi cũng tới rồi. Làm ta đợi mãi. Phúc Vạn Tam cười đáp, Lê Tam, lâu rồi không gặp. Sau khi vào đại sảnh, phát hiện đã có không ít những người này đều là nhân vật có tiếng nói trong một lĩnh vực nào đó ở Vân Xuyên. Lê Tam thấy mọi người đã tới đủ thì đi thẳng vào vấn đề. Ta mời mọi người tới đây là để thông báo rằng từ nay toàn bộ lợi nhuận của các phải nộp 4% cho Lisa chúng ta. Câu nói này như một đạo sét đánh ngang trời, làm tất cả mọi người đều chết lặng. Ngay sau đó tất cả mọi người đều nhìn về phía Phúc Vạn Tam ổn định lại cảm xúc rồi, kiên quyết từ chối. Không được, Lisa các ngươi quá bá đạo rồi. Chỉ bằng một câu nói mà muốn chia chắc 10% lợi nhuận. Đúng là tay không bắt sói trắng mà. Vừa dứt lời, mấy người khác cũng lên tiếng theo. Ta cũng thấy không được, không đồng ý. Ta cũng không đồng ý. Lê Tam còn chưa nói gì, vệ sĩ phía sau hắn đã đập mạnh xuống bàn, sau đó chỉ thẳng vào mặt Phúc Vạn Tam quát lớn, cho ngươi mặt mũi quá rồi phải không? Lời của thiếu gia nhà ta mà ngươi cũng dám từ chối. Ta nghe vậy cũng đập bàn đáp trả. Rồi quát tên vệ sĩ kia, nói chuyện với ai đấy? Ngươi muốn chết à? Tên vệ sĩ lóe người một cái, đã xuất hiện trước mặt ta. Một tay túm lấy cổ áo ta uy hiếp. Nhóc con, ngươi có ý gì? Ta lạnh bỏ tay ngươi ra, không thì ta giết ngươi. Hồng Nhan Huân bên cạnh nhận ra tình hình không ổn, liền tiến sát lại phía ta. Đồng thời, mấy người phía sau Lê Tam cũng bày ra tư thế chuẩn bị động thủ bất cứ lúc nào. Lê Tam lên tiếng với tên vệ sĩ, lôi xuống. Lúc này tên vệ sĩ mới buông cổ áo người trở về phía sau Lê Tam. Hồng Nhan Huân nhỏ giọng nhắc ta, người vừa rồi là một ngự quỷ sư cấp 4. Ta hừ lạnh một tiếng, một tên ngự quỷ sư cấp 4 lại bài cái tính khí của ngự quỷ sư cấp 8. Đúng là nực cười. Hồng Nhan Huân lập tức sửa lại, ý ta là ngươi phải cẩn thận hắn. Ta lạnh lùng đáp, ngươi nói sai rồi, phải là hắn nên cẩn thận ta mới đúng. Hồng Nhan Huân bất lực ta nói không lại ngươi. Bên kia Lê Tam lại lên tiếng, Lisa chúng ta chuẩn bị phát triển ở Vân Xuyên. Mọi người đều rõ thực lực của Lisa. Nếu ai dám đối đầu với Lisa chúng ta đảm bảo kết cục của hắn sẽ rất thảm. Sau đó hắn đảo mắt nhìn quanh mọi người, rồi cười nói tiếp, vậy đi. Lisa chúng ta nhượng bộ một bước, chỉ lấy 5% lợi nhuận. Phúc Vạn Tam lập tức kiên quyết nói, không được. Lê Tam thu lại nụ cười, lạnh lùng nói, vậy là không còn gì để bàn nữa rồi. Sau đó hắn quay đầu nhìn sang mấy người còn lại, ý của các người cũng vậy sao? Trang Nhược Soái là người lên tiếng trước. Đúng vậy, ta cũng không đồng ý. Những người còn lại phía sau Lê Tam lại nhảy ra, chửi thẳng vào mặt Phúc Vạn Tam. Phúc Vạn Tam, đúng là cho mặt mũi mà không biết ngươi là chán sống rồi. Lê Tam lần nữa giơ tay ngăn tên vệ sĩ lại, sau đó không nói lời nào lấy ra một cái vỏ màu rồi dẫn theo vệ sĩ xoay người rời đi. Trong phòng lúc này chỉ còn lại đám người bọn ta. Trang Nhược khó hiểu hỏi, hắn có ý gì vậy? Phúc Vạn Tam cũng mù mờ, cứ vậy mà đi rồi sao? Cái vỏ xanh xám kia đột nhiên trào ra lượng lớn khói đen. Hồng Nhan Huân kinh hô, cẩn thận. Cùng lúc đó, vệ sĩ của mấy người còn lại cũng nhanh chóng phản ứng, đồng loạt triệu hồi khế ước quỷ. Ta đang chuẩn bị lao lên thì Hồng Nhan Huân đã chắn trước mặt ta nói, ngươi bảo vệ Phúc Vạn Tam đi, con quỷ này ta bất lực chỉ đành đứng cạnh Phúc Vạn Tam, đợi đến khi khói đen tan đi. Một con quỷ cầm thanh đại kiếm màu đen xuất hiện. Một ngự quỷ sư cấp 3 thần sắc nặng nề nói, đây là quỷ cấp khủng bố. Ngay giây tiếp theo, con quỷ cấp khủng bố kia đã xuất hiện trước mặt vị ngự quỷ sư cấp 3 này, rồi hung hăng chém xuống. Thanh trường kiếm màu đen trong tay, vị ngự quỷ sư cấp 3 kia phản ứng cũng rất nhanh, lấy quỷ khí ra thành công đỡ được đòn tấn công của con quỷ. Nhưng ngay lúc hắn vừa thở phào, thì giây tiếp theo cơ thể hắn đã bị một nhát chém khác cắt đôi. Tất cả mọi người đều không dám tin trước mắt. Con quỷ trước mặt này vậy mà có 3 cánh tay, hơn nữa cánh tay thứ 3 cũng cầm một thanh trường kiếm. Phúc Vạn Tam tức giận quát lớn, tên Lê Tam này là định giết sạch đám người chúng ta. Con ta từ khoảnh khắc nhìn thấy con quỷ kia đã tham lam nhắm chúng nó rồi. Tên, túng chảm, cảnh giới, quỷ khủng bố, giết thái, ngưng tụ ra một loại vũ khí. Hình dạng vũ khí phụ thuộc vào suy nghĩ của người dùng. Quỷ kỹ này ta thèm quá đi mất. Hồng Nhan Huân thấy ta mắt không chớp, chăm chăm nhìn con quỷ kia nên lập tức nói với ta, mau dẫn Phúc Vạn Tam rời đi, ta sẽ cản con quỷ này lại. Nói rồi Hồng Nhan khế ước quỷ của cô ấy lao lên. Ta khó hiểu hỏi lại, đi, tại sao phải đi? Lúc này cả căn phòng đã loạn thành một đoàn. Ta nhìn đám vệ sĩ đang vây công con quỷ 3 tay kia, chuẩn bị tìm cơ hội xông lên góp vui, nhưng càng nhìn càng thấy không ổn. Hồng Nhan Huân dường như luôn ở thế hạ phong. Rất nhanh một khế ước quỷ cấp hung hiểm cũng bị lang yêu chém chết. Cánh tay phải của một ngự quỷ sư cấp 3 trực tiếp. Nếu không có con quỷ cấp khủng bố của Hồng Nhan Huân thì đám người bọn họ chỉ cần vừa chạm mặt đã bị con quỷ 3 tay kia đánh tan tác. Hồng Nhan Huân biết nếu tiếp tục đánh
thì bản thân chắc chắn sẽ xong đời nên chuẩn bị rút lui. Vừa xoay người cô ấy đã thấy ta dẫn theo Phúc Vạn Tam đứng thẳng tắp tại chỗ. Liền sốt ruột hỏi ta, sao ngươi còn chưa đi? Ta cạn lời đáp, ta vì sao phải đi? Nếu ta đi rồi thì ai bắt con quỷ này? Hồng Nhan Huân cũng buông lời châm chọc, ngươi thật sự không nhìn ra sao? Con quỷ này sắp tiến cấp ác mộng rồi, chúng ta đánh không lại, không đi chẳng lẽ ở lại chờ chết? Ta nghiêm túc sửa lại, cô nói sai rồi, là các người đánh không lại, không phải ta đánh không lại. Ngay sau đó ta chậm rãi gọi Trần Hy. Ngay khoảnh khắc tiếp theo bên cạnh ta xuất hiện một nữ quỷ, mà tất cả người và quỷ trong căn phòng đều dừng động. Hồng Nhan Huân lẩm bẩm, loại áp bức này là cấp ác mộng. Con quỷ ba tay kia cũng nhận ra tình huống không ổn, xoay người định bỏ chạy. Nhưng ngay giây tiếp theo, cánh tay của Trần Hy ta xuyên qua bên cạnh con quỷ kia, sau đó nó lập tức mất đi khả năng phản kháng. Trần Hy xách nó tới trước mặt ta. Ta đưa một tay ra, miệng phun ra một chữ: chúc mừng ngài đạt được quỷ kỹ Di Thái. Trong trấn quỷ thư lại xuất hiện thêm một trang chữ: tên, tống trại, cảnh giới, quỷ khủng bố, Di Thái. Sản lượng minh tệ mỗi ngày 40 đồng. Hồng Nhan Huân ở bên cạnh vô thức nuốt một ngụm nước. Thế này cũng quá mạnh rồi. Chỉ một chiêu đã sát quỷ cấp khủng bố. Còn Phúc Vạn Tam bên cạnh, ngoài mặt không nói gì, trong lòng thì sipam liên tục. Ta chỉ gọi hắn tới cho đủ số thôi. Không ngờ hắn lại mạnh như vậy. Ta mặt không cảm xúc hỏi Hồng Nhan Huân, ta có lợi hại không? Hồng Nhan Huân thật thà gật đầu đáp, lợi hại. Sau đó ta phàn nàn, vậy cô nói xem, cô cản ta làm gì? Nếu cô không cản, ta đã xử con quỷ này từ lâu rồi. Hồng Nhan Huân cúi đầu, vô cùng buồn bực. Ta đâu biết ngươi là ngự quỷ sư cấp 5. Lúc này Trang Nhiêu dẫn đầu bước tới cảm tạ ta, tiểu huynh đệ, đa tạ ơn cứu mạng. Ta chỉ ra ngoài nhà nói, đừng vội cảm ơn ta, Lê Tam vẫn còn ở ngoài kia. Đám Phúc Vạn Tam nghe vậy đều sắc mặt nặng nề. Hôm nay xem như đã triệt để trở mặt với Lê Tam. Việc quan trọng nhất hiện tại là làm sao rời khỏi đây an toàn. Lúc này Lê Tam đang lặng lẽ nhìn về phía căn nhà. Hắn nghe tiếng đánh nhau bên trong, liền biết con ác quỷ kia đã bắt đầu giết người. Con ác quỷ đó rất hung, căn bản không thể thu phục, thậm chí còn không thể ký khế ước. Vì vậy hắn đã dùng thủ đoạn đặc biệt, nhốt con ác quỷ đó vào trong vò. Hôm nay thả con quỷ đó ra để giết sạch đám Lê Tam này. Đến lúc đó hắn sẽ lập tức tiến vào thị trường kinh doanh, nhanh chóng đứng vững trong giới kinh doanh. Lê Tam thậm chí đã nghĩ xong sau này sẽ phát triển thế lực của riêng mình thế nào. Ngay lúc hắn đang nghĩ đến xuất thần, tiếng đánh nhau trong nhà đã dừng lại. Lê Tam nghĩ bên trong chắc không còn ai sống, tiếp theo là phải nghĩ cách phong ấn lại con ác quỷ kia. Đúng là hơi phiền phức. Đúng lúc này, bỗng vang lên rất nhiều tiếng bước chân. Lê Tam ngẩng đầu lên thì thấy đám Phúc Vạn Tam đều từ trong phòng đi ra. Lê Tam khó tin dụi mắt, sao lại còn sống nhiều người như vậy? Cuối cùng hắn nhìn về phía Hồng Nhan Huân, lẽ nào Hồng Nhan Huân đã giết con ác vật kia? Thế là hắn nhìn chằm chằm Phúc Vạn Tam rồi nói, Phúc Vạn Tam, xem ra ngươi mang theo một vệ sĩ rất ghê gớm. Nói, Lê Tam, tâm địa ngươi thật độc ác, lại muốn dồn bọn ta vào chỗ chết. Lê Tam đầy ác ý nói, các ngươi không chết thì ta làm sao phát triển ở Vân Xuyên? Vốn dĩ nếu các ngươi phục tùng ta đã không cần mạng các ngươi. Nhưng đám các ngươi không biết điều, cứ thích đối đầu với ta. Phúc Vạn Tam rất không phục mà phản bác. Trang Nhược bên cạnh cũng phụ họa theo, nhà họ Lê các người tuy mạnh, nhưng cũng đừng mong muốn làm gì thì làm. Phúc Vạn Tam khinh thường cười nhạt, ngươi chẳng qua chỉ là con nuôi của nhà họ Lê, đừng lúc nào cũng bày ra dáng vẻ của nhà họ Lê. Tên vệ sĩ phía sau Lê Tam lại nhảy ra, chỉ vào Phúc Vạn Tam mà mắng, đồ chó chết, ngươi muốn chết à? Sau đó lại nói với Lê Tam, thiếu gia nghỉ ngơi đi, đám người này giao cho tôi xử lý. Lê Tam gật đầu nói, Nam Thiên, đừng giết Phúc Vạn Tam, ta muốn từng chút một hành hạ hắn đến chết. Lê Tam lộ ra nụ cười âm hiểm, tôi hiểu rồi. Hồng Nhan Huân bước lên một bước, ta đặt tay lên vai Hồng Nhan Huân, chậm rãi nói, không cần cô ra tay, người này giao cho ta. Thấy ta chủ động bước ra, Nam Thiên vô cùng khinh thường chế giễu, nhóc con, ngươi nóng lòng tìm chết vậy sao? Ngay sau đó trước mặt hắn xuất hiện một nam quỷ, rồi hắn tiếp tục mỉa mai, thấy chưa, đây là quỷ khế ước cấp khủng bố. Ngươi cố gắng cả đời cũng không thể có được một con, hiểu chưa? Ta lạnh lùng cười khẩy, ngươi đang khoe khoang à? Nam Thiên cười càng thản nhiên nói, quỷ cấp khủng bố, ta thật sự không có, nhưng mà Trần Hy ra đây. Vừa dứt lời, một làn xương đỏ lập tức tràn ra, mà nơi sâu nhất trong làn xương là một nữ quỷ đang đứng đó. Nam Thiên khó tin nói ra từng chữ, cấp ác mộng, sao có thể chứ? Nhưng ngay sau đó hắn vẫn cứng miệng quát, một con quỷ cấp ác mộng mà cũng muốn dọa ta. Nực cười, ta chống tay cười nhìn hắn, ai nói ta chỉ có một con quỷ cấp ác mộng? Sư huynh, ra đây. Ngay trong khoảnh khắc bên cạnh Trần Hy lại xuất hiện thêm một con quỷ cấp ác mộng. Hồng Nhan Huân kinh ngạc nhìn hai con quỷ cấp ác mộng, lẩm bẩm nói, tên này sao lại mạnh đến vậy chứ? Nam Thiên sợ tới mức ngồi phịch xuống đất. Lê Tam bên cạnh cũng có chút hoảng loạn, nhưng khi hắn ngẩng đầu nhìn thấy mặt trời ngoài tấm chắn thì rất nhanh đã bình tĩnh lại. Cười giả là nói, đều là hiểu lầm thôi, chuyện hôm nay coi như bỏ qua đi. Các ngươi đi đi, ta đứng nguyên tại chỗ không nhúc nhích. Phúc Vạn Tam và những người khác bên cạnh cũng không có xé rách mặt mũi tới mức này rồi. Lúc này mà đi thì sau này chỉ nhận lấy sự trả thù điên cuồng của Lê Tam. Khuấy miệng lộ ra một tia âm hiểm khó nhận ra. Hắn chậm rãi nói với Nam Thiên, thu hồi quỷ khế ước lại đi. Nam Thiên ngoan ngoãn thu hồi quỷ khế ước. Lê Tam chế giễu Mạc Lâm, nhóc con, thật sự cho rằng có hai con quỷ khế ước là vô địch rồi sao? Phải trả giá cho sự ngông cuồng của mình. Ngay sau đó hắn nhấn điều khiển từ xa trong tay, tấm kính màu đen trên đầu chậm rãi mở ra, ánh sáng chói mắt lập tức chiếu vào. Tim Hồng Nhan Huân đột nhiên thắt lại, hỏng rồi. Phúc Vạn Tam bên cạnh mặt cũng sợ tới mức ngồi bệt xuống đất.
Phải biết rằng quỷ sợ ánh mặt trời, không thể nào sống sót dưới ánh nắng. Cho dù là quỷ cấp ác mộng, thì dưới ánh mặt trời cũng tuyệt đối không thể sống nổi. Nam Thiên càng cất tiếng cười lớn. Ha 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 ha, nhóc con, quỷ cấp ác mộng chế giễu tiêu đời rồi. Ta muốn xem khi người mất quỷ khế ước thì còn ngông cuồng thế nào. Nhưng hắn còn chưa nói xong đã trở nên khó coi như ăn phải phân. Sao có thể chứ? Quỷ của ngươi sao lại không? Chuyện này không khoa học. Nam Thiên cũng không dám tin vào cảnh tượng trước mắt. Quỷ sao có thể không sợ mặt trời? Một tiếng hét đầy kích động vang lên. Không sao, không sao, tốt quá rồi. Hồng Nhan Huân cũng vô cùng chấn động. Lại thật sự không sao. Nam Thiên gào lên với Lê Tam, mau chạy đi. Ta lạnh lùng cười nói, hôm nay không ai được rời đi. Đúng lúc này, tên vệ sĩ đầu tiên chạy về đột nhiên bị một luồng sức mạnh thần bí tấn công, cơ thể bị chém ngang lưng, cứ thế mất mạng. Nam Thiên vừa định nói gì đó thì đột nhiên cảm thấy ngực lạnh toát. Hắn cúi đầu xuống, lúc này mới thấy ngực mình không biết từ lúc nào đã có thêm một lỗ thủng. Trần Hy liền bước về phía Lê Tam. Lê Tam vừa liên tục lùi lại vừa uy hiếp, ta là người nhà họ Lê, nếu người dám làm hại ta, nhất định sẽ chuốc lấy sự trả thù điên cuồng của nhà họ Lê. Hắn còn chưa nói xong, phập một tiếng, trên ngực Lê Tam cũng có thêm một lỗ thủng. Đám Phúc Vạn Tam lúc này đều rơi vào trầm mặc. Lê Tam chết rồi, bọn họ có chút vui mừng nhưng cũng có chút lo lắng. Dù sao chuyện này nếu bị nhà họ Lê biết, chắc chắn sẽ bị trả thù. Thấy vậy ta bất mãn nói, sao cả đám các người đều im lặng hết vậy? Chuyện hôm nay các người mới là nhân vật chính. Lê Tam chết rồi, các người ai cũng có trách nhiệm. Phúc Vạn Tam vội vàng gật đầu. Đúng, chúng ta đều có trách nhiệm. Bọn ta sẽ cùng vội vàng phụ họa. Đúng, chuyện này chúng ta đều có trách nhiệm. Thấy bọn họ biết điều như vậy, ta lên tiếng an ủi. Các ngươi không cần sợ, cũng không cần hoảng. Nếu người nhà họ Lê thật sự dám tới trả thù, ta sẽ giải quyết. Sau đó ta trực tiếp bắt taxi về nhà. Sáng hôm sau, một chiếc Pha Di dừng ngay trước cửa nhà ta. Đứng trước cửa vẫy tay với ta. Mạc Lâm, đi thôi. 20 phút sau, hai chúng ta tới khách sạn. Linh Khê hưng phấn nói, đây là khách sạn cao cấp bếp cấp Quốc Yến. Đúng lúc này, một người đàn ông bỗng lên tiếng chào. Linh Khê, các cô cũng tới à? Thấy ta, hắn cười nói, ông, người đàn ông này là sư phi của Tử Long Hội. 2 ngày trước, Linh Khê mới vừa xảy ra xung đột với đối phương, nên Linh Khê không muốn để ý hắn, dẫn ta đi thẳng vào trong khách sạn. Khi Linh Khê thấy đây là tiệc buffet, liền thất vọng lẩm bẩm, chẳng phải nói có đầu bếp phi ở phía sau tiếp lời. Đầu bếp Quốc Yến ở tầng 2. Linh Khê quay đầu lại, quả nhiên thấy có tầng 2. Thế là cô ấy định dẫn ta lên tầng 2. Thấy hành động của Linh Khê, Sư Phi liền chế giễu, cô định lên tầng 2 à? Linh Khê cau mày đáp lại, liên quan gì tới Sư Phi lại lên tiếng, ta chỉ có lòng tốt nhắc cô thôi. Không lên được đâu. Đám người chúng ta đều không lên được, chỉ có thể ở tầng 1. Hơn nữa hôm nay có khi chúng ta còn chẳng có chỗ ngồi. Linh Khê nghe xong liền lấy điện thoại ra, hỏi trong nhóm, địa vị ngự quỷ xã chúng ta ngay cả tầng 2 cũng không lên được à? Nhìn màn hình toán tin nhắn trả lời. Linh Khê cứng đờ. Sư Phi cười nói với Linh Khê, giờ cô tin lời ta nói chưa? Những người ở đây đều là tinh anh thương giới, đám người chúng ta tới đây chỉ để làm vệ sĩ thôi. Trong lúc Sư Phi đang nói, ta tùy tiện tìm một chỗ ngồi xuống, chuẩn bị nghỉ một lát. Sư Phi thấy cảnh này, lại nói với Linh Khê, quản người mới nhà cô chỗ ngồi ở đây không phải. Muốn ngồi đâu là ngồi, cô thấy mấy người kia không? Trên tay họ đều có số, muốn ngồi thì phải lấy số vào chỗ. Linh Khê ngẩng mắt nhìn, quả nhiên những người khác đều cầm số. Đi tìm chỗ, ta hơi mất kiên nhẫn nói, ngươi nhiều chuyện thật đấy, ta ngồi một lát thì sao? Linh Khê cũng phụ họa, ta cũng thấy ngươi nói nhảm quá nhiều. Sư Phi khoanh tay trước ngực hừ lạnh, được, ta im miệng. Sau đó cô ta nhìn thấy một nữ tử rất có khí chất đi về phía Mạc Lâm, thì thầm cười, lần này có trò hay để xem rồi. Giây tiếp theo, biểu cảm cô ta cứng đờ, chỉ thấy nữ tử kia nhiệt tình chào ta, Mạc ca, anh cũng tới à? Lâu rồi không gặp anh. Ta cười nói, ta đi cùng bạn tới đây. Biểu cảm Sư Phi cứng đờ, tên người mới này vậy mà quen đại tiểu thư nhà họ Tiền. Đúng lúc này, một giọng nam nhiệt tình vang lên, Mạc ca, là Mạc ca phải không? Ta quay đầu lại, liền thấy Vương Bân hớn hở đi về phía ta. Sau khi đứng lại, Vương Bân lại nịnh nọt một lâu rồi không gặp, tiểu đệ nhớ anh làm đó. Biểu cảm vốn đã khó coi của Sư Phi, lúc này càng khó coi hơn. Đại thiếu gia nhà họ quen tên người mới này vậy, còn tự xưng là tiểu đệ nữa. Lúc này ta đang giới thiệu với Vương Bân, đây là bạn ta, bọn ta có thể lên tầng 2 không? Vương Bân liền tiếp lời, đương nhiên là được rồi, cứ xem như nhà mình là được, đừng khách sáo. Ta hơi khó xử nói, nhưng vừa rồi ta nghe nói bọn ta hình như không được lên tầng 2. Vương Bân đầy khó hiểu hỏi, ai nói vậy? Ta quay đầu nhìn Sư Phi, Vương Bân cũng liếc Sư Phi một cái, rồi mới nói, hắn không được lên tầng 2, nhưng ngài có thể lên. Hai người vốn không cùng đẳng cấp. Linh Khê nghe vậy không nhịn được bật cười, lần này Sư Phi mất mặt quá rồi. Sau đó 4 người bọn ta liền lên tầng 2. Linh Khê vừa đi vừa cười nói, lần này đúng là được thơm lây rồi, có thể ăn món do đầu bếp cấp Quốc Yến làm. Sau khi mọi người tìm chỗ ngồi xuống, Tiên Vân đầy nghi hoặc hỏi, Mạc ca, dạo này anh bận lắm sao? Ta gật đầu nói, gần đây vẫn luôn bận. Tiên Vân lại hỏi, vậy anh xem có việc gì em giúp được không? Ta chợt nhớ tới chuyện trước đó đã hứa với nữ quỷ, thế là lên tiếng nói, ta đã hứa với một nữ quỷ giúp cô ấy tìm quần áo giày dép. Tiên Vân sáng lên, có phải một đôi hài tiêu hoa và một bộ áo lụa không? Ta nghi hoặc hỏi,
Sao cô biết? Tiến Vân cười nói, ngày mai có một buổi đấu giá, bên họ quảng bá. Hay mai em dẫn anh đi tham gia nhé. Ta gật đầu đồng ý. Đúng lúc này, Linh Khê bỗng dừng lại, động tác ăn uống, thần sắc căng thẳng, cầm điện thoại nói với ta. Có chuyện rồi, đám Triệu Phi ở Vạn Linh Sơn bao vây, chết mấy ngựa quỷ sư rồi, nghe nói ở đó có mấy con ác quỷ. Vân Lâm đã chạy tới rồi, chúng ta có đi không? Ta vuốt cằm suy nghĩ, Vạn Linh Sơn chẳng phải là ta vừa từ âm phủ trở về hạ xuống sao? Hơn nữa chuyện bắt quỷ sao có thể thiếu ta được. Thế là ta đứng dậy nói, đương nhiên phải đi. Khoảng 20 phút sau, hai bọn ta đã tới chân Vạn Linh Sơn. Ta thấy Linh Khê tới liền tiến lên chào cô ấy. Linh Khê, cô tới rồi à? Linh Khê sốt ruột hỏi, chị Đường, bên trong bây giờ tình hình thế nào vậy chị Đường? Đường Phương nhíu chặt mày đáp, tình hình rất tệ, đã chết hơn chục ngựa quỷ sư rồi. Đột nhiên phía không xa vang lên tiếng trực thăng. Ta quay đầu nhìn thì thấy Vân Lâm đang cầm ông đi tới. Ta âm thầm ngưỡng mộ, phải nói rằng mỗi lần xuất hiện hắn đều phô trương như vậy. Vân Lâm hỏi Đường Phương, chị Đường, mọi người tới đủ chưa? Đường Phương vội, người có thể điều động đều đã tới. Có 32 ngựa quỷ sư. Vân Lâm gật đầu nói, chúng ta vào thôi. Nhưng vừa đi được khoảng 100 mét thì nhìn thấy thi thể của một ngựa quỷ sư nằm ngang giữa đường. Trông như mới chết không lâu, Linh Khê lập tức cảnh giác lấy quỷ khí ra hộ thân. Ta muốn một mình đi sâu vào Vạn Linh Sơn xem tình hình, nên nói với Linh Khê, mọi người cứ vào trước đi, ta qua phía đông xem. Linh Khê gật đầu tỏ ý đã hiểu. Mà ta vừa đi chưa tới 2 phút thì thấy một con quỷ lơ lửng vô định trên không trung. Con quỷ đó cũng nhanh chóng chú ý tới ta, dương nanh múa vuốt lao thẳng tới, nhưng động tác tổng thể rất cứng nhắc, cảm giác thi hành một loại mệnh lệnh nào đó. Ta chém một kiếm để đánh tan con quỷ đó. Xem ra có người cố ý thả đám quỷ này ở đây. Thế là ta tiếp tục đi lên phía trước, càng đi quỷ khí càng nồng đậm. Rất nhanh ta đã tới sườn núi, phát hiện trên cây xung quanh có vài hoa văn kỳ lạ. Mà những hoa văn kỳ lạ đó đang tụ toàn bộ quỷ khí về một chỗ, có lẽ là đang nuôi dưỡng một con quỷ rất mạnh. Đúng lúc đó ta bỗng nghe thấy tiếng đá lăn xuống. Ta lần theo âm thanh đi tới thì thấy một người đàn ông co rúm trong một cái hang rất. Khi thấy ta tới, cậu là người? Ta gật đầu. Triệu Phi nghe vậy như thấy được cọng rơm cứu mạng, kích động bò dậy nói, anh em, cậu là người của ngự quỷ xã à? Ta lại gật đầu đáp, đúng vậy, ngự quỷ xã chúng ta tới 32 người. Vân Lâm với Linh Khê đều tới rồi. Triệu Phi nghe xong vội vàng nói, hỏng rồi, mau báo bọn họ chạy đi, ở đây có một con quỷ cấp ác mộng. Vân Lâm bọn họ tuyệt đối không phải đối thủ. Không kịp nữa rồi, bọn họ đều đã vào trong. Hóa ra Triệu Phi vốn định nhắn vào nhóm bảo mọi người, nhưng điện thoại đột nhiên mất sóng. Hắn vừa bị con quỷ dữ kia truy sát, may mắn trốn thoát giữ được một mạng. Nghe xong ta hỏi, con quỷ lợi hại mà ngươi nói đang ở đâu? Triệu Phi chỉ về phía đông nói, ở đó. Thế là ta xoay người định đi qua. Triệu Phi vội nắm tay Mạc Lâm hỏi, cậu định làm gì? Đừng qua đó, con quỷ đó rất lợi hại. Ta trấn an, ta biết, ta chính là đi bắt quỷ. Triệu Phi thấy ta không giống đang nói đùa, liền lẩm bẩm, tên trước mắt này hoặc là đầu óc không bình thường, hoặc là thật sự có bản lĩnh. Thế là hắn thử hỏi, vậy có cần ta dẫn đường không? Ở phía bên kia, Linh Khê vừa chém chết một con quỷ cấp thường. Chị Vân Lâm, quỷ ở đây càng lúc càng nhiều. Vân Lâm nhíu chặt mày nói, ta biết rồi. Sau đó lại lớn tiếng nói với mọi người, tất cả tập trung về phía ta. Rất nhanh mọi người đều dựa lưng vào nhau. Đường Phương nhíu mày nói, tình hình không ổn. Sao cảm giác như chúng ta đang bị quỷ vây công? Đám quỷ này từng đợt nối tiếp từng đợt, rõ ràng là đang tiêu hao thể lực của chúng ta. Thế là cô ấy hạ lệnh rút lui. Linh Khê nghiêm giọng nói, Vân Lâm, không rút được nữa rồi. Ánh mắt Vân Lâm nhìn về phía xa, lúc này mới phát hiện đường xuống núi đã bị quỷ chặn lại. Bọn họ bây giờ giống như cá nằm trong chậu, bị đám quỷ này bao vây. Xem ra phía sau nhất định có người sai khiến. Thế là Vân Lâm hô vào khoảng không, đừng trốn nữa, ra đây đi. Nhưng không có ai đáp lại Vân Lâm. Linh Khê nghi hoặc nhìn quanh. Vừa dứt lời, đồng tử Vân Lâm dần có lại. Chỉ thấy trên tảng đá cách đó không xa xuất hiện một ông lão khoác áo choàng đen. Tim Vân Lâm lập tức thắt lại. Cô ấy chỉ thử gọi một tiếng thôi, không ngờ thật sự có người. Thế là hắn lại lên tiếng dò hỏi, tiền bối, đám quỷ này là do ngài nuôi sao? Ông lão áo đen cười nói, không sai, là ta nuôi đó. Lúc này Vân Lâm cũng đã hiểu ra, tất cả đều là cái bẫy do lão già trước mặt bày ra. Thế là hắn lạnh giọng chất vấn, tiền bối, ngài cố ý dụ chúng tôi tới đây là muốn đám các người chết sạch ở đây. Bảo bối của ta rất cần nguồn tinh huyết từ đám người các người. Nói xong lão già liền vỗ tay. Đám quỷ cấp thấp xung quanh như phát điên, điên cùng tấn công đám người Vân Lâm. Đám quỷ này trước ngã sau lao lên, ngay cả khế ước quỷ của Vân Lâm cũng có chút không bắt đầu bị ép lùi về sau. Khế ước quỷ của vài tên ngựa quỷ sư cấp 2 thậm chí còn bị xé nát ngay tại chỗ. Vân Lâm nhíu chặt mày. Nếu tiếp tục thế này mọi người đều sẽ chết ở đây. Ông lão áo đen cảm thấy thời cơ đã tới, liền lấy từ trong ngực ra một túi thơm hoa văn. Ngay sau đó một luồng uy áp đáng sợ bộc phát giữa không trung. Một nữ quỷ xuất hiện lơ lửng trên không. Đám người Vân Lâm lập tức đồng loạt lùi lại, gương mặt đầy kiêng dè. Lão già ra lệnh, bảo bối, giết sạch đám người này đi. Đây đều là thức ăn ta chuẩn bị cho ngươi. Nữ quỷ không do dự, lập tức lao tới. Vân Lâm dùng quỷ khí chặn được một đòn của nữ quỷ. Nhưng người đàn ông trẻ bên cạnh cô thì không may mắn như vậy. Chỉ thấy nữ quỷ chộp lấy cơ thể người đàn ông, vặn đứt đầu hắn ngay tại chỗ. Sau đó lấy tay làm môi giới, hấp thu tinh huyết của người đàn ông, lén lút bắt lấy nữ quỷ. Rất nhanh cơ thể người đàn ông đã khô quắt lại. Ngay sau đó nữ quỷ quay đầu, lao thẳng về phía Linh Khê. Đúng lúc cô nghĩ mình chết chắc rồi, một bóng người màu đen chắn trước mặt cô, đỡ được đòn tấn công của nữ quỷ.
Linh Khê kinh ngạc kêu lên, Mạc Lâm, không Ta sao cười an rồi, ủi cô ấy. chuyện tiếp theo cứ giao cho ta. Linh Khê kéo nhẹ góc áo ta nhỏ giọng nói, loại đùa lạnh này chẳng buồn cười chút nào, mọi người đều sắp chết ở đây rồi. Ngươi đừng nói mấy lời như vậy nữa. Đường Phương tuyệt vọng lẩm bẩm, nghe nói ngự quỷ Có xã một chúng vị ta ngự quỷ sư cấp 5, thì hôm nay chúng ta được cứu rồi. Vân Lam hít sâu một hơi rồi nói, đừng nhắc tới vị ngự quỷ sư cấp 5 đó nữa, bây giờ chúng ta nên nghĩ cách sống sót trước đã. Lúc này tất cả mọi người đều đã chuẩn bị liều mạng, còn ta thì từ đầu tới cuối vẫn nhìn chằm chằm vào nữ quỷ kia, nước miếng sắp chảy ra rồi. Nữ quỷ cũng vẫn luôn đối mắt với ta, rồi một cảnh tượng không ai ngờ tới xảy ra. Nữ quỷ này vậy mà xoay người bỏ chạy, đám Vân Lâm đều ngây người, ta cũng sững sờ. Miếng thịt bèo tới miệng lại chạy mất rồi, sao có thể được? Thế là ta lập tức đuổi theo. Ông lão áo đen ở xa ngây ra một lúc lâu mới phản ứng lại, rồi vội vàng đuổi theo. Nữ quỷ này là do lão tốn vô số tâm huyết mới nuôi dưỡng ra, bình thường tuyệt đối không thể bỏ chạy. Vân Lam thấy nữ quỷ đáng sợ nhất đã đi, ông lão đứng sau bố cô cũng đi rồi, hiện giờ chỉ còn đám quỷ cấp thấp xung quanh. Thế là cô vội ra lệnh cho mọi người, tất cả dốc toàn lực xông ra ngoài. Thế là mọi người nhanh chóng mở ra một đường máu, rồi men theo đường cũ rút lui. Linh Khê nhìn theo hướng ta rời đi rồi nói, Mạc Lâm hình như đuổi theo con hung quỷ kia rồi. Đường Phương kéo tay Linh Khê, đừng lo cho hắn, chúng ta mau đi thôi. Linh Khê do dự một chút rồi giật tay khỏi Đường Phương, chạy về phía ta. Đường Phương khó tin hét lên phía sau, cô điên rồi à? Ở bên kia, nữ quỷ đuổi theo ta làm gì? Ta hỏi ngược lại, thế cô chạy làm gì? Nữ quỷ gào lên đầy cùng loạn. Ngươi không đuổi thì ta đã không chạy, ta không để ý cô ta. Trần Hy, ra đây. Ngay sau đó, Trần Hy đã chặn trước mặt nữ quỷ vung móng vuốt, giao chiến với Trần Hy. Chỉ trong vài nhịp thở đã thoát khỏi Trần Hy, ta càng nhìn càng thích. Lúc này trước mắt ta hiện lên thông tin của nữ quỷ, tên, băng ngọc, cảnh giới, quỷ kỹ, tiềm lực vô hạn. Giải thích, quỷ kỹ này không có hiệu quả tấn công, nhưng có thể khiến người sở hữu kỹ năng trưởng thành vô hạn. Ta tặc lưỡi liên tục. Phải biết rằng mỗi con quỷ đều có cực hạn của riêng. Ví dụ như Trần Hy, hiện giờ là cấp cao nhất cũng chỉ trưởng thành tới cấp chí mạng. Nếu còn muốn nâng cao cảnh giới thì sẽ rất khó, nhưng nữ quỷ trước mắt này lại khác, cô ta không có giới hạn trưởng thành. Điều này có nghĩa là chỉ cần cho cô ta đủ tài nguyên thì cô ta có thể trở thành quỷ vương. Một con quỷ có tiềm lực như vậy, đương nhiên ta không thể nhanh chóng bay vút trên không trung. Ta theo sát phía sau, khi còn cách nữ quỷ khoảng 5 mét. Ta lấy cây châm cài tóc ném mạnh về phía nữ quỷ. Cây châm vạch ra một đường cong trên không trung, ngay sau đó đâm trúng ngực nữ quỷ. Nữ quỷ phát ra một tiếng thét chói tai, rồi mất luôn khả năng phản kháng. Ngay lúc ta chuẩn bị trấn áp nữ quỷ này, thì phía sau truyền tới một tiếng quát lớn, thằng nhóc, ngươi đang làm gì đó? Ta quay đầu nhìn ông lão áo đen. Ta lạnh lùng nói, ông mù à, ta đang bắt quỷ đây. Thấy vậy liền lấy ra một lá bùa, rồi lao thẳng về phía ta. Trần Hy vội chắn trước mặt ta, nhưng ngay lúc hai bên va chạm, một luồng điện lóe lên, Trần Hy lập tức bị đánh bay, lại tiếp tục vung bùa tấn công. Ngay sau đó lại có một tia sét đánh mạnh về phía hắn. Bóng dáng Trần Hy trong khoảnh khắc này mờ nhạt đi rất nhiều. Ta âm thầm suy nghĩ, xem ra lá bùa trên tay lão già này không hề đơn giản. Ông lão áo đen rất nhanh đã lao tới trước mặt ta, quát lớn, thằng nhóc, không muốn chết thì cút đi. Ta không hề sợ hãi, rút trường kiếm ra chỉ thẳng vào ông lão áo đen. Lão già cũng không khách khí nữa mà gầm lên, vậy thì ngươi đi chết đi. Ngay sau đó một tia sét từ cánh tay hắn đánh thẳng về phía ta. Ta vội dùng chóc quỷ tăng hồn, đồng thời dùng trường kiếm đỡ lấy. Nay khoảnh khắc tia sét đánh trúng trường kiếm, cánh tay ta bị chấn tới tê dại. Ông lão này là nhân loại mạnh nhất ta từng gặp từ trước tới nay. Ta không hề sợ hãi, bởi vì ta phát hiện ông lão áo đen này mỗi lần sử dụng phù chú thì sinh cơ trong cơ thể lại suy giảm rất nhiều, thì hắn cũng tự chết. Trên mặt ông lão áo đen lộ ra nụ cười tuyệt vọng, lão lẩm bẩm một mình, âm khí, thuật chóc quỷ tăng hồn, thằng nhóc ngươi đúng là tiền đồ vô lượng. Một con người mà lại học được thuật pháp của âm sai. Lão già tự biết sinh mệnh mình đã tới hồi kết, ngẩng đầu lên trời chất vấn, chẳng lẽ đây chính là thiên ý sao? Ta nhìn hành động của lão mà đầy khó hiểu. Lão già áo đen này đang làm trò gì vậy? Lúc thì muốn ra tay giết ta, lúc lại đứng đây phát điên. Đúng lúc đó lão già đột nhiên quỳ xuống cầu xin cậu đừng giết con nữ quỷ đó. Tôi cầu xin cậu. Ta vẫn chưa hiểu rốt cuộc là chuyện gì. Vừa rồi còn sống chết với nhau, giờ lại bắt đầu chơi bài tình cảm với kẻ địch. Rốt cuộc là cái quái gì vậy? Lão già kia cầu xin cậu đừng giết con nữ quỷ đó. Tôi van xin cậu đấy. Ta nhìn nữ quỷ kia một cái, rồi lại nhìn ông lão áo đen, phát hiện hai người này hình như có hơi giống nhau. Chẳng lẽ nữ quỷ này là con gái của lão, rồi dùng cấm thuật biến con gái thành nữ quỷ? Vì thế ta bất đắc dĩ giải thích, ông yên tâm, ta sẽ không giết cô ta, ta chỉ muốn thu phục cô ta thôi. Ông lão vừa nghe thấy hai chữ thu phục, liền thở phào nhẹ nhõm, sau đó bịch một tiếng ngã xuống đất tắt thở. Ta ngồi xuống lấy lá bùa khỏi tay lão già, lúc này mới phát hiện chất liệu của lá bùa này không phải giấy, mà là thứ được đan từ những sợi chỉ mảnh giống như bùa. Sau đó ta lại phát hiện trong túi áo lão còn có một tờ giấy đã ấu vàng. Thế là ta lấy tờ giấy đó ra rồi mở ra xem, phát hiện bên trên viết toàn bộ mô tả về lá bùa cùng với các bước học tập chi tiết, giống như bí tịch vậy. Bên trên còn viết, ta phát hiện truyền nhân thiên sư, lôi phù, hỏa phù, thiên sư chẳng quỷ kiếm, mục trừ tà kiếm, đồng tiền trục quỷ kiếm và các thông tin khác. Xem ra lão giả áo đen này là truyền nhân thiên sư, chỉ là không ngờ một đời thiên sư đường đường lại sa ngã tới mức giết người nuôi quỷ, đúng là khiến người ta thổn thức. Ta cất lá bùa và bí tịch đi, rồi lại đi tới trước mặt nữ quỷ, đặt tay lên đỉnh đầu cô ta, chúc mừng ngài trấn áp thành công. Đúng lúc này, sau lưng ta vang lên giọng một người phụ nữ, ngươi không sao chứ? Ta cười nói, không sao, đều giải quyết xong rồi. Không dám tin hỏi, đó quỷ cấp ác mộng đó
Ngươi giải quyết kiểu gì vậy? Ta không nói nhiều, mà vừa đi xuống núi vừa nói. Thật sự không sao rồi, chúng ta mau xuống núi. Ở đây lạnh quá, coi chừng bị cảm. Sau khi về biệt thự, ta lại lấy bí tịch ra, chuyên tâm xem mô tả về lôi phù, dẫn thiên địa chi khí, điều khiển lôi phù. Vậy thiên địa chi khí là gì? Quỷ khí thì bản thân ta có không ít. Xem ra vẫn phải tranh thủ tới Kính Tử Đường hỏi thử. Đúng lúc này, ngoài cửa truyền tới tiếng gõ cửa. Vừa mở ra, ta liền thấy Phượng Minh Ngữ cười hì hì đứng trước cửa. Muộn vậy giờ còn chưa ngủ à? Ta lời nói nhảm, trực tiếp hỏi. Nói đi, tin ta có chuyện gì? Phượng Minh Ngữ vào nhà rồi đưa cho ta một sấp minh tệ. Trước đó không phải ngươi nói đưa ngươi 1.000.000 minh tệ thì có thể giúp ta nâng cảnh giới khế ước quỷ sao? Ta gật đầu, nhận lấy 1.000.000 minh tệ. Sau đó nói với Phượng Minh Ngữ. Ra đây, vừa dứt lời. Trước người Phượng Minh Ngữ liền xuất hiện một bóng quỷ. Phượng Minh Ngữ kinh ngạc há to miệng. Khế ước quỷ của cô ấy vậy mà bị người khác gọi ra. Sau đó ta lấy ra 3.000 minh tệ, khiến số minh tệ này hóa thành một luồng quỷ khí. Rồi ta đem luồng quỷ khí đó rót vào thân thể khế ước quỷ trước mặt. Khoảnh khắc tiếp theo, khí tức của khế ước quỷ bắt đầu dần dần tăng lên. Màu sắc cơ thể cũng dần trở nên đậm hơn, rất nhanh đã từ cấp nguy hiểm tiến hóa thành cấp hung hiểm. Phượng Minh Ngữ thấy vậy thì phấn khích không thôi. Ôi trời, cảm ơn ngươi nhiều quá. Ngươi làm được bằng cách nào vậy? Chuyện này không khoa học mà. Ta cười nói, tận cùng của khoa học là huyền học. Ta đây là huyền học, cô không hiểu đâu. Phượng Minh Ngữ nhìn ta nhét 7.000 minh tệ còn lại vào túi mình. Phượng Minh Ngữ chua xót hẳn, 1.000.000 lời đúng là lợi nhuận khủng. Ta không để ý lời chua chát lá lôi phù đó cho cô ấy rồi hỏi, cô có biết thứ này không? Phượng Minh Ngữ nhận lấy lôi phù nhìn một lúc, sắc mặt lập tức thay đổi. Ngươi, thiên sư lôi phù là do ngươi giết sao? Con chưa nói hết câu đã nhanh chóng trả lại lôi phù cho ta. Thôi bỏ đi, ta không muốn biết nữa. Ngươi mau cất lôi phù này đi. Coi như ta chưa từng nhìn thấy. Ta khó hiểu thứ này lai lịch lớn lắm à? Không chỉ lớn đâu, cực kỳ lớn luôn. Ta lắc đầu từng nghe qua thiên sư lôi phù chưa? Chưa. Phượng Minh Ngữ thở dài giải thích. 3 năm trước thiên sư lôi phù trọng bệnh, chuẩn bị truyền lôi phù lại cho con gái ông ta. Ai ngờ giữa chừng xảy ra biến cố, có người ám sát thiên sư lôi phù, đồng thời cướp mất lôi phù. Chuyện này lúc đó đã gây chấn động cực lớn. Nhị phù, tam kiếm, người của Ngũ Viện Thiên Sư Phủ đều xuất động tìm kiếm, từ đầu đến cuối không ai tìm được. Cuối cùng chuyện này cũng chìm vào quên lãng. Ngay sau đó Phượng Minh Ngữ nghiêm túc nói, thứ này ngươi tuyệt đối đừng lấy ra nữa. Lôi phù hiện thế, sinh linh đổ thán, ngươi hiểu không? Ta cầm lôi phù, nhìn kỹ một lúc rồi lẩm bẩm, bảo vật như này mà lại để ta có được. Vận khí của ta đúng là quá tốt. Đúng lúc đó, điện thoại ta đột nhiên reo lên. Sau khi bắt máy, giọng nói run rẩy của Lưu Phong truyền tới. Phiền anh tới quảng trường Vạn Hải một chuyến. Ta đầy nghi hoặc hỏi lại, anh bị làm sao vậy? Nhưng đầu dây bên kia lại truyền tới của một người đàn ông xa lạ. Nói xong chưa? Sau đó điện thoại liền bị ta nhìn Phượng Minh Ngữ hỏi. Phượng Minh Ngữ suy nghĩ một lúc rồi trả lời, nếu nhất định phải nói là đắc tội ai, thì chính là khoảng thời gian trước đã giết Chu Thiên. Ta không hỏi thêm gì nữa mà trực tiếp ra ngoài lái xe. Phượng Minh Ngữ đi theo phía sau truy hỏi, cậu ta xảy ra chuyện rồi sao? Ta kéo cửa xe ngồi vào ghế lái, rồi nói với Phượng Minh Ngữ, đúng vậy, cùng lúc đó tại quảng trường Vạn Hải, Lưu Phong toàn thân đầy thương tích quỳ trên mặt đất. Một tên áo đen hung hăng dẫm đầu Lưu Phong xuống đất, sau đó lên tiếng uy hiếp. Lưu Phong, nếu thằng nhóc đó không tới, hôm nay lão tử sẽ giết người. Lưu Phong không phản kháng, cũng không cầu xin, mặc cho đối phương hành hạ mình. Đúng lúc này, một chiếc dâu đến do si dừng ngoài quảng trường. Sau khi ta và Phượng Minh Ngữ xuống xe, tên áo đen liếc mắt đã nhìn thấy ta, liền chửi thẳng vào mặt ta. Đồ chó chết, cút lại đây cho ta. Ta nhìn Lưu Phong bị đánh tê thảm, rồi hỏi tên áo đen, gọi ta tới thì cũng phải có lý do chứ. Tên áo đen lạnh lùng nói, các người đã giết anh em họ Chu Thiên của lão tử, hôm nay lão tử tới để báo thù. Sau đó hắn lại khát máu nói, nếu tâm trạng ta tốt thì chỉ đánh gãy một chân ngươi, rồi để ngươi sống như một con chó. Ta quét mắt nhìn xung quanh, phát hiện có 9 ngự quỷ sư cấp 2 và 3 ngự quỷ sư cấp 3. Đội hình này hơi phế. Thế là ta mở miệng nói, ta cho các ngươi 2 lựa chọn, hoặc chết hoặc thả người. Tên áo đen như nghe phải chuyện buồn cười, liền nói với đám người xung quanh, các ngươi nghe thấy thằng này nói gì chưa? Nó vậy mà nói muốn giết chúng ta. Một tên đàn ông cũng hùa theo chế giễu, một con chó mà cũng dám ngông cuồng vậy sao? Sợ là một con chó điên rồi. Ta nheo mắt, rồi rút trường kiếm bên hông ra. Đám Nguyên Tào thấy vậy cũng không do dự nữa, lần lượt triệu hồi khế ước quỷ. 10 mấy người vây ta vào giữa. Tam khế ước quỷ cũng nhìn chăm chăm vào ta. Ta hừ lạnh một tiếng, không muốn bị tán hồn thì cút. Ngay khoảnh khắc tiếp theo, một luồng quỷ khí vô tận lấy ta làm trung tâm ép ra bốn phía, quỷ khí cuồn cuộn lập tức bao phủ cả quảng trường. Tất cả khế ước quỷ trong khoảnh khắc này đều hoảng sợ. Nguyên Tào ra lệnh cho khế ước quỷ của hắn đi giết hắn. Nhưng khế ước quỷ như không nghe thấy mệnh lệnh, hoàn toàn không có bất kỳ động tĩnh nào. Nguyên Tào nghi là khế ước quỷ của mình không nghe rõ, thế là lại ra lệnh, ra tay. Lần này khế ước quỷ của hắn không những không ra tay, mà thậm chí còn muốn giải trừ khế ước. Nguyên Tào hoàn toàn ngây người. Phải biết rằng giải trừ khế ước phải trả giá rất lớn. Sau đó một cảnh tượng càng khiến Nguyên Tào kinh ngạc, chỉ thấy khế ước quỷ của hắn vậy mà quỳ xuống trước mặt Mạc Lâm. Khế ước quỷ của hơn 10 người còn lại đều đơn phương giải trừ khế ước. Đám người kia gào lên, khế ước quỷ của ta sao lại giải trừ khế ước rồi? Ta sẵn lòng hóa minh tệ nuôi ngươi, sao ngươi lại giải trừ bên cạnh kinh ngạc trợn to mắt. Chỉ một động tác của Mạc Lâm đã khiến hơn 10 con khế ước quỷ đồng loạt giải trừ. Chuyện này quá khó tin rồi.
Ta hỏi đám khế ước quỷ đang quỳ kín đất, có quỷ nào nguyện theo ta không? Vừa dứt lời, hơn 10 con quỷ lập tức tranh nhau hô, tiểu nhân nguyện đi theo ngài. Đại nhân, tiểu nhân xin nghe ngài sai khiến. Đại nhân, ta cũng nguyện đi theo ngài. Đám quỷ này đúng là quá ngon. Thế là ta giơ tay lộ ra chiếc nhẫn. Ngay sau đó, hơn 10 con quỷ đều chui vào trong nhẫn. Ta quay đầu nhìn đám Nguyên Tào. Nguyên Tào vừa định xin lỗi, ta đã tát hắn ngã xuống đất. Những người còn lại sợ tới mức lập tức quỳ xuống. Ta lười để ý tới lời cầu xin của bọn họ, mà đi tới trước mặt Lưu Phong, an ủi ông ấy. Chuyện hôm nay ta sẽ giải quyết triệt để. Lưu Phong thật lòng cảm kích nói, cảm ơn cậu, thật sự rất cảm ơn cậu. Đúng lúc này, một người đàn ông trẻ tuổi chậm rãi bước tới rồi nói, Nguyên Tào như nhìn thấy cọng rơm cứu mạng, lao tới trước mặt người đàn ông trẻ tuổi. Anh Linh, cứu mạng, cứu em với. Linh Tài ra hiệu cho Nguyên Tào đừng nói nữa, rồi nhìn ta nói, ngươi cũng đã đánh rồi, Nguyên Tào cũng đã xin lỗi ngươi. Hay là chuyện này dừng ở đây đi. Ta lạnh lùng nhìn người đối diện, trong lòng rất khó chịu. Cái gì gọi là chuyện đã giải quyết rồi? Nguyên Tào vừa rồi rõ ràng đã nổi sát tâm. Nếu không phải ta khá mạnh, ta và Lưu Phong tuyệt đối không thể nhìn thấy mặt trời ngày mai. Thế là ta lạnh lùng lên tiếng, nếu ngươi thay hắn quỳ xuống xin lỗi ta, thì ta sẽ cân nhắc tha cho hắn. Linh Tài lập tức nổi giận, chỉ tay vào ta quát lớn, đừng có quá đáng. Ta cười lạnh một tiếng ô hô, bảo ngươi quỳ xuống xin lỗi mà ngươi đã tức giận rồi. Vậy thì dựa vào đâu mà ngươi nghĩ chỉ bằng một câu nói có thể khiến ta tha cho hắn? Ngươi nghĩ ngươi xứng sao? Linh Tài tức đến đỏ mặt. Thằng nhóc nhà ngươi đúng là không biết điều. Nhưng hắn còn chưa nói hết câu thì đã cảm thấy cổ mình. Hắn cảm giác có một bàn tay quỷ đang bóp chặt cổ mình. Linh Tài hoàn toàn sợ hãi, vội vàng xin lỗi, tôi đi ngay đây. Trần Hy, thả hắn đi. Trần Hy rất ngoan ngoãn buông tay ra. Linh Tài không dám nói thêm lời nào nữa, quay người bỏ chạy vừa may mắn. May mà mình xin lỗi đủ nhanh, nếu không chắc chắn chết rồi. Thứ vừa bóp cổ mình tuyệt đối là sức mạnh cấp ác mộng. Nguyên Tào nhìn bóng lưng Linh Tài biến mất, hoàn toàn tuyệt vọng. Ta ra lệnh cho Trần Hy ra tay. Đúng lúc này, nói giàn nua đột nhiên vang lên. Tiểu huynh đệ, giờ Thanh Thiên Bạch Nhật giết người. Ta cạn lời quay người lại. Sao lại có thêm kẻ thích xen vào chuyện người khác nữa? Ông lão đứng cách đó không xa. Ta mất kiên nhẫn hỏi, ông là ai nữa? Ông lão cười tự giới thiệu, lão phu tên Côn Huyền. Cũng có người gọi ta là Hỏa Phù Thiên Sư. Trên gương mặt tuyệt vọng của Nguyên Tào lại lấy lên hy vọng, vội vàng cầu cứu, lão thiên sư cứu mạng. Phượng Minh Ngữ khẽ nhíu mày, chuyện hôm nay có hơi phiền phức rồi. Không ngờ Hỏa Phù Thiên Sư lại tới. Thấy ta không lại tiếp tục khuyên nhủ, tiểu huynh đệ, sát khí của cậu quá nặng, giết người chưa chắc đã giải quyết được vấn đề. Xin lỗi, chuyện hôm nay chỉ có giết người mới giải quyết được. Ông cũng có tuổi rồi, đừng xen vào chuyện bao đồng nữa. Huyền vẫn lại nhảy nói, Hê Si, người trẻ bây giờ đều nóng nảy giết người tạo nghiệp đó. Ta hoàn toàn bùng nổ. Lão già chết tiệt, nói nhiều thật đấy. Lúc trước khi Nguyên Tào muốn giết ta, thì chẳng có ai đứng ra nói giúp lấy một câu. Loại mèo chó gì cũng nhảy ra được. Thế là ta lên tiếng, nếu ông thật sự muốn cứu thì cứ ra tay đi. Vừa dứt lời, Trần Hy, Sơ Tỉnh, Đồng Nhan, 4 con quỷ cấp ác mộng đồng thời xuất hiện xung quanh. Quân Huyền theo phản xạ lấy ra một lá phủ màu đỏ, rồi khen ngợi, tiểu huynh đệ đúng là có bản lĩnh. Vậy mà sở hữu tới 4 con quỷ cấp ác mộng. Quân Huyền do dự một chút rồi xua tay nói, người trẻ đúng là tốt thật, tuổi trẻ khí thịnh. Lão phu không xen vào chuyện bao đồng nữa, ta đi đây. Thế là hy vọng cuối cùng của Nguyên Tào hoàn toàn bị dập tắt. Lần này ta không vội ra tay, mà nhìn quanh rồi hỏi, còn ai muốn cản ta nữa không? Trong lòng ta nếu còn ai nhảy ra nữa thì xem ta có giết chết không. Đợi một lát, thấy thật sự không còn ai xuất hiện, ta liền ra hiệu cho Trần Hy. Trần Hy lập tức hiểu ý, đi tới trước mặt một trường xuyên thủng tim hắn. Còn đám huynh đệ của Nguyên Tào thấy Nguyên Tào chết rồi thì chẳng bằng gì nữa, mỗi người một hướng bỏ chạy. Phượng Minh Ngự kinh ngạc hỏi, sao anh lại có thêm 2 con quỷ khế ước cấp ác mộng? Chuyện này không khoa học chút nào. Ta cười đáp, vậy là cô đang qua la rồi đấy. Ta đã nói với cô bao nhiêu lần rồi, điểm cuối của khoa học chính là huyền học. Ở một nơi khác, lúc này Côn Huyền đang ngồi trên sofa. Một người thanh niên, đã tìm được lôi phù chưa? Người thanh niên nghiêm túc trả lời, chúng tôi đã tìm thấy thi thể của Binh Hiển Phi ở Vạn Linh Sơn, nhưng không tìm thấy lôi phù. Lôi phù hẳn là đã bị hung thủ lấy mất. Côn Huyền ra lệnh cho người thanh niên, xem ra lôi phù đang ở thành phố Vân Xuyên. Ngươi đi điều tra xem ai đã giết Binh Hiển Phi.